em đã từng ly dị rồi, một lần cách đây 2 năm ạ. À vâng, có con chưa? Dạ em chưa. Em lấy chồng được hơn 1 năm thì em ly dị. Rồi lấy con năm là ly dị luôn đó hả? Dạ. Chắc sóng gió cũng lớn lắm hay sao? Dạ. Hai em kết hôn ạ, thì phát hiện được là anh ấy không có khả năng sinh con. Nên là em muốn là gia đình thì cần phải bền chặt, phải có con vợ chồng thì mới có thể đi được lâu dài, nên em Có khả năng không? vâng. Em mọi việc đều làm tốt. Rồi có khả năng sinh con không? Cái đó thì nếu mà bạn gái cần thì trước khi yêu đương thì kết hôn có thể là đi kiểm tra bên y khoa. Trời ơi, thật thà dữ vậy trời. Xin lỗi anh không nghe rõ kỹ là em sinh năm bao nhiêu. Em sinh năm 93. Cảm ơn em. Dạ, cảm ơn em vì điều gì ạ? Chưa người con gái người phụ nữ nào anh cầm tay. Không ạ, Nên, em có một mối tình rồi mà. Nhưng mà đó là anh cũng chưa cầm tay, chỉ là sự rung động đầu đời. Còn bây giờ là người phụ nữ người con gái đầu tiên anh cầm tay. Trời đất ơi, lần đầu tiên cầm tay phụ nữ Vâng. luôn đó. Nắm tay ai hết. Em là Nguyễn Duy Nguyện, có thể gọi là Ý Nguyện. Cho em gửi lời kính chào anh Quyền Linh, chị Ngọc Lan cùng quý vị khán giả đang trong trường quay cũng như đang xem truyền hình trên bản muốn hẹn hò. Cho em gửi lời kính chúc sức khỏe, phước lành, phước thuận tới tất cả mọi người trên lãnh thổ của Việt Nam mình. Cảm ơn Nguyện rất là nhiều. Nguyện là quê ở đâu? Dạ, em thuộc người miền Trung, người quân của xứ Thanh. Là Thanh Hóa đó. Vâng. Rồi Nguyện làm công việc gì ở đó? Em sống, học tập và làm việc bên Hàn Quốc khoảng 15-16 năm. Nhưng mà hiện tại thì em về em đang học cao đẳng Đông y ạ. À, tức là em làm việc bên Hàn Quốc 15-16 năm. Vâng. Mình làm gì bên đó Nguyện? Em học tu nghiệp sinh, sau đó em ở lại em làm việc luôn. 15 năm làm việc bên đó chắc cũng tích lũy được khá khá để về làm ăn ha. Dạ, chăm sóc vợ con gia đình được tốt ạ. Rồi sau này rồi sẽ lập nghiệp ở Thanh Hóa luôn. Trên lãnh thổ Việt Nam thì ở đâu em cũng sinh sống được. Rồi mời nhà gái nào. Em tên là Trinh ạ, em đến từ Thanh Hóa, em 29 tuổi. Hai bạn cùng quê. Hiện tại em đang làm ở thành phố Hồ Chí Minh ạ. Em đang làm công việc gì Trinh? Dạ em ở một tiệm spa nhỏ và có chạy marketing cho bác sĩ. Trinh là vào thành phố Hồ Chí Minh lâu chưa Trinh? Em vào được 2 năm rồi ạ. Rồi bây giờ mình cho bên nhà gái biết chút xíu về ưu điểm khuyết điểm của mình đi Nguyện. Vâng, ưu điểm của em thì em là người sống có trách nhiệm và nghĩa vụ, sống tuân thủ luật pháp, tất cả bên máy móc kỹ thuật các thứ em làm rất là tốt. Chỉ cần giao cho em cái, còn khâu hoàn thành được các thứ là cứ để em lo. Còn nhược điểm của em thì em sống lương thiện quá so với xã hội. Vâng. Hả? Nhược điểm là xã gì? hội rất là tốt. Vâng. Đâu đó còn một vài điều chưa tốt thôi. Vâng. Ha. Nhưng mà thật ra trong tâm con người của tất cả mọi người ai cũng có cái tâm tốt cả, hướng thiện cả. Vâng. Nhưng mà đâu đó còn một số ít người chưa được tốt là bởi vì Vâng. họ cũng vì lý do gì đó thôi. Vâng. Nói chung là ưu điểm em cũng không biết ai mà cũng không giận ai. Nam giới nhưng mà em cũng không hút thuốc, không rượu bia, không cờ bạc và em nấu ăn rất ngon. Rồi, tốt, quá tốt. Mời nhà gái. Nhà gái, điểm mạnh điểm yếu của mình là gì nào? Dạ điểm mạnh của em là em rất là biết điều ạ. Cái đó hay đó em. Có nhiều người biết rất là nhiều thứ nhưng biết điều không biết á. Điểm yếu của em là hơi khép kín ạ. Ví dụ như là lười đi chơi, thích ngồi một mình. Có khi nào tự kỷ không? Dạ không ạ. Sống tích cực ạ, vui Tích tính. cực chứ ai hỏi kỳ Lan. Dạ anh. Dễ thương quá. Chỉnh chu. Chỉnh chu ha, rất là xinh xắn luôn ha. Cảm ơn chương trình. Cảm ơn chương trình. Nè, Nguyện á phải nói là phong thái rất là nhẹ nhàng, trầm ấm, rất là tốt luôn ha. Bây giờ hai bên đâu thử hỏi nhau về Thanh Hóa đó, em ở đâu rồi đi, Nguyện hỏi đi. Thanh Hóa thì gia đình mình ở địa điểm nào em nhỉ? Em ở Hà Trung anh ạ. Hà Dạ. Trung anh yêu mảnh đất đó. Dạ. Hà Trung đó là vùng đất hiếu học đó em. Vậy ở gần em không Nguyện? Dạ vâng, gần ạ. Em có thể chạy bộ sang đó. Trời ơi. Vâng. Có thể chạy bộ sang đó luôn đó. Anh bên kia hài hước quá ha. Chạy bộ nhưng mà em đi bộ được khoảng 25 km một lần ạ. Rồi vậy là em khỏe mạnh lắm rồi. Rồi bây giờ muốn lấy vợ xong ở Thanh Hóa lập nghiệp luôn á, hay là đi đâu lập nghiệp? Cứ vợ em ở đâu thì quê hương em ở đó. Vợ em ở đâu thì quê hương em ở đó. Trời ơi, hay vậy ta. Trời ơi, tôi phải đi qua tôi ngó cái anh này một cái coi. Trời ơi, ông nói chuyện sao mà ngôn tình không vậy? Em sống cực kỳ trung thực nên không phải ngôn tình đâu. Có nghĩa là em nghĩ và làm gì em sẽ nói như vậy thôi. Em chào chị. Ơi, đẹp quá nè. Nói chuyện hay quá, nào giờ mình bao nhiêu mối tình? Mới chỉ có một thôi. Sau khi tốt nghiệp phổ thông rồi nhưng mà khoảng 19 đôi mươi. Nhưng cũng chỉ là tình cảm của hai người khi mới tốt nghiệp thôi.
cũng chỉ dừng lại là yêu thương rồi đỡ đần nhau trong công việc, gia đình với lại học tập thôi. Vậy là Em- có một mối tình thôi. Vâng. Còn ở bên kia của đất nước thì em cũng có tiếp xúc rồi với các bạn sinh viên rất nhiều, vì em làm trong môi trường cũng giáo dục. Cũng có quý mến một người bạn, nhưng mà bạn ấy đang còn học tập, sinh năm 99, nên mình cũng không thể ích kỷ để lôi người ta về phía mình được, để cho người ta còn học tập rồi giúp đỡ gia đình khác. Trời, sao mà yêu mà cứ nghĩ cho người khác không? Nghĩ vậy người đó? khác không à? Thiện lành. Thiện lành đó. Em gái, Dạ. bây giờ em có thể tưởng tượng một cái hình ảnh của người yêu lý tưởng của mình thế nào? Em mong muốn có một người yêu là có đạo đức tốt ạ, Bên đây có luôn đó. Kê luôn. có thể lực tốt ạ. Thể lực đi bộ, Đi bộ 25 25 km một lần mà biểu. Gì nữa không? Có đủ khả năng để lo cho gia đình vợ con. Đủ khả năng ở bên Hàn Quốc Ta 15 tích lũy năm. được nhiều rồi. Hồi nãy người ta nói đủ lo cho vợ cho con luôn rồi đó. Và dễ tính ạ, chứ không khó tính. Anh nói dễ à? Dễ. Cực kỳ dễ tính em ạ. Mình không thích đàn ông điểm nào? Em không thích đàn ông là uống rượu ạ. Uống rượu và đỏ đen như cờ bạc cá độ. Em trải qua những cái mối tình trong cuộc sống là mấy mối rồi nhỉ? Dạ, em đã từng ly dị rồi, một lần cách đây 2 năm ạ. À, vậy à. Có Em con chưa? Dạ em chưa. Em lấy chồng được hơn 1 năm thì em ly dị. Trời, lấy con năm là ly dị luôn đó hả? Dạ. Chắc sóng gió cũng lớn lắm hay sao? Hai em kết hôn ạ, thì phát hiện được là anh ấy không có khả năng sinh con. Nên là em muốn là gia đình thì cần phải bền chặt, phải có con vợ chồng thì mới có thể đi được lâu dài, nên em Có khả năng không? Vâng. Em mọi việc đều làm tốt. Rồi có khả năng sinh con không? Cái đó thì nếu mà bạn gái cần thì trước khi yêu đương thì kết hôn có thể là đi kiểm tra bên y khoa. Trời, sao vậy? Thật thà dữ vậy trời. Sống thử được không? Sống thử không được, đi kiểm tra y khoa thì được. Ta đàng hoàng tử tế. Nếu có một người đàn ông đề nghị sống thử để mình coi có khả năng sinh con không thì em thấy sao? dạ em cũng không đồng ý ạ, bởi vì là tính cách là khép kín và lười tìm hiểu nữa, nên là mới nhờ chương trình. Ok, thôi để mình họ gặp nhau đi Dạ để trò đúng. chuyện tiếp. Giờ mình hỏi gia đình nè. Em đi với ai em gái? Em đi với lại bác sĩ là đồng nghiệp của em, bác sĩ Hằng. Dạ, chào nhà gái. Em chào anh Quyền Đinh và chị Ngọc Lan. Dạ. Em là bạn làm cùng cơ quan cũ với Trinh. Mình hỏi thêm là làm bên Hàn Quốc ấy, thì tất cả cái nghề của mình ở bên Hàn Quốc ấy, bây giờ mình về Việt Nam mình có làm nữa không, hay là mình học mà mình làm nghề mới? Đều được ạ, nhưng mà em muốn làm chủ hơn. Hiện tại thì em đang học nghề đông y của ở trường. Gia đình em cũng có truyền thống làm bên đông y, chữa bệnh cho bà con ạ. Ok. Thế thì em có nhận xét sơ qua như này thì về một số cái tiêu chí bạn đưa ra thì em thấy là cũng tạm ổn. Vâng. Thì hy vọng rằng hai bạn sẽ cho nhau cơ hội để tìm hiểu sâu hơn. Chúc hai bạn thành công. Vâng, cảm ơn anh. Cảm ơn nhà gái. Anh đi với ai? Dạ, em đi với các anh các chị họ của em. Chào MC Quyền Linh, chào Ngọc Lan. Tôi là chị dâu của em Nguyện. Thì em Nguyện em nó sống là rất tình cảm. Đi làm ở bên Hàn Quốc một thời gian. Thì bây giờ em về thì nói chung là bố mẹ cũng muốn là sớm có nàng dâu. Nhà gái lúc chờ thì chị thấy là cũng được. Các em đến đây là cũng một là cái duyên rồi. Thì cũng mong là các em cho nhau một cơ hội để về chung một nhà. Cảm ơn. Rồi, Cảm ơn chị. Rồi, các bạn đã nghe góp ý của gia đình này ha. Thôi bây giờ mình mở rào cho hai bạn gặp nhau đi nha. Mở rào. Anh chào em. Chào anh. Anh có bó hoa gửi tặng em với lại đây là sản vật ở quê hương anh, mà quê hương anh cũng là quê hương của em. Dạ, em cũng có quà tặng anh. Dạ, em tặng anh quyển sách ạ. Cảm ơn em nhiều. Dạ vâng ạ. Em có thể hỏi bất kỳ điều gì về anh. Nếu mà khi mà có vợ thì tài chính anh sẽ thấy quản lý là như nào ấy? Chẳng có ai ôm cục vất vả vào người nên là không bao giờ anh ôm tài chính. Dạ. Có nghĩa là tài chính anh giao cho vợ hết. Tại sao anh lại giao cho vợ? Vì anh thấy là ngại. Vì vợ thì đa phần là đi với bên là giáo dục của con cái và gắn kết con cái nhiều hơn. Cho nên những cái chi tiêu của gia đình thì nếu để vợ chủ động thì vẫn tốt hơn.
Anh không ngại là về cái mảng phát triển về xã hội và sự nghiệp của anh sẽ khó khăn khi vợ quản lý ạ? Phát triển sự nghiệp của anh thì vợ anh đã là vợ anh thì đồng hành luôn bên anh rồi. Về những cái thói quen như là uống rượu này, cờ bạc hoặc là cá độ thì anh có thể yên cho tâm, em biết. nếu mà những thứ đó là hàng hóa mà anh là người tiêu dùng thì những thứ đó là luôn ế với anh. Có nghĩa là rượu bia thì anh bỏ được khoảng 4 năm rồi. Tuy anh nhỏ người nhưng mà sức khỏe tốt. Dạ. Và rất yêu thể thao, cũng là yêu công việc. Anh Dạ. có thể làm công việc là 16 hoặc 18 tiếng không mệt. Vâng ạ. Lập gia đình thì giải đất hình chữ S của mình thì anh ở đâu cũng được. Vì anh đã xa nhà khoảng là 20 năm rồi, hơn 20 năm. Thì anh sống như vậy đã quen rồi. Anh đủ khả năng để sống ở đâu cũng được. Chính xác. Và nuôi gia đình luôn. Chính xác. Dạ, thế còn gia đình ạ, bố mẹ anh thì sao ạ? Thì cha mẹ anh đang ở quê nhà của Thanh Hóa mình, chữa bệnh cho bà con rất là tốt. Dạ. Và Thanh Hóa là anh nói ở đâu, anh nói đi anh. Thanh Hóa thì anh ở huyện Thọ Xuân. Dạ. Khu vực có sân bay Sao Vàng mình. Là ở chỗ nào? Từ chỗ của anh mà đi sang Hà Trung của em thì anh đi bộ khoảng là 2 tiếng thôi. Đi qua đường nào hả? Đi đường lớn thì đường quốc lộ 47 xuống thành phố, gần thành phố Thanh Hóa. Đường nào ta đi tới là được rồi, không có cần phải rõ ràng gì đâu. Tới đây em bỏ sách xuống đây. Dạ. Nãy nghe người ta nói hả, nơi nào có vợ nơi đó là quê hương. Đưa tay đây. Đấy. Đây nè. Khi nãy anh không nghe rõ kỹ là em sinh năm bao nhiêu nhỉ? Em sinh năm 93. Cảm ơn em. Dạ, cảm ơn em vì điều gì ạ? Chưa người con gái, người phụ nữ nào anh cầm tay. Không ạ. Anh có một mối tình rồi mà. Nhưng mà đó là anh cũng chưa cầm tay, chỉ là sự rung động đầu đời. Còn bây giờ là người phụ nữ, người con gái đầu tiên anh cầm tay. Trời đất ơi. Lần đầu tiên cầm tay phụ nữ luôn đó. Nắm tay ai hết. Vâng. Có nắm tay nhưng nắm tay em gái với mẹ thôi, với lại các chị của em ạ. Nhưng mà em yên tâm, anh là thuộc diện X-Men. Tới thời khắc là mình đưa ra quyết định thôi. Hãy bấm nút bằng cả cái trái tim của mình nha. Vâng. Giờ thì Ngọc Lan sẽ đếm 1 2 3 Hết thời gian. Nhà gái bấm. bấm. Dạ. Rất là xin lỗi anh, nhưng mà thực sự Không là sao. em quá ít thời gian để em cảm nhận được cái sự rung động. Không sao cả. Cảm ơn Tôn trọng em. cô gái Cảm rất ơn em. xinh đẹp Nghĩ ha. là năm nay kết hôn là tốt đó chị. Mình có đặt ra cái chuẩn người đàn ông của mình như thế nào không? Nói chung là người có gia đình, có khi cũng hơi ta chút. Chứ vậy? Tại em Quyền Linh vậy đó chị. Chứ vậy? Dạ, tại vì ngồi sau xe mình ôm cho nó giống như mà mình ôm cái hơi á. Tự nhiên thích bụng bự. Tại vì đó là sở thích chị. Rồi là không thích cái gì? Không thích người đàn ông mà cái tính phụ nữ. Là tức là chi ly, keo kiệt, là nói chung đừng có cái tính phụ nữ quá. Em có tính phụ nữ không? Sao phụ nữ được, không có đâu. Đăng ơi. Dạ. Lấy nhau về ai sẽ là người giữ tiền? Nè, nói chung là ai cũng được nhưng mà tốt nhất là gửi tiền vô ngân hàng chắc cứu. Dạ, chào Duy Cát Tường à. Mời bạn ngồi. Dạ em tên là Mẫn Trân. Em đang làm thủ kho ở siêu thị Điện Máy với quận 6 anh. Mẫn Trân. Dạ đúng rồi. Trân Châu á hả Trân là bạn? Trân Châu á chị. Trân có nhìn Trân á. Trân bao nhiêu tuổi? Dạ em năm nay 29 chị. Rồi, và bây giờ mời bạn gái của chúng ta bước ra sân khấu. Em chào quý anh Quyền Linh bên kia ạ. Dạ. Chào bạn. Dạ, và chào bạn chơi luôn. Rồi, bạn giới thiệu về mình. Em tên là Nguyễn Thị Ngọc Liên, 29 tuổi. 29 tuổi. Hiện tại là em đang làm nhân viên văn phòng của công ty Mantico. Nhưng mà hiện tại em đang học vào buổi tối. Có thể là cái lý do mà ế cho nên làm cho em phải tìm một cái gì đó để Giết thời gian. Nhưng mà nếu bây giờ có hẹn hò thì thời gian đâu để hẹn hò? Dạ em nghĩ là chắc em phải nghỉ học. Trời đất ơi, dễ thương quá. Vậy là bây giờ nếu mà có đối tượng hẹn hò là nghỉ học. Dạ. Bạn ở một mình bao lâu rồi? Hơn 8 năm rồi chị. Thật hả? Dạ. Bên kia 8 năm không có bạn trai. Em Bạn nhiều mấy hơn. năm rồi? Em tới mười mấy năm. Mười mấy năm rồi không có bạn gái. Từ năm học lớp 3 là có một mối tình mà học cấp 3 chứ không phải lớp 3. Cho rõ. Nghe lớp 3 ai cũng xỉu hết trơn rồi đó. Tới giờ luôn. Siêu thị Điện Máy đó nhiều cô gái đẹp lắm mà sao Có không tìm nhân được? viên đa số ở trong tụi em á, thì nam nó lại nhiều hơn nữ.
tụi em bán chủ yếu là hàng lớn không à, cho nên là khuyên giác rồi nhiều khi công việc của em á 8 giờ mà em phải làm đến 9 giờ rưỡi tối em mới đi về lên. Làm dữ vậy? Đúng rồi, tại vì cái nghề siêu thị mà anh, một tuần chỉ được nghỉ một ngày mà. Rồi giờ nếu mà hẹn hò thời gian đâu đi chơi, giờ bên đây là người ta nghỉ học luôn rồi đó. Nghỉ làm. Bên đây thì một tuần á là em được nghỉ làm một ngày, miễn không phải là thứ bảy chủ nhật là được rồi. Vậy em nghỉ thứ hai đi cho lạ đi. Mình giới thiệu về mình một chút xíu về những cái ưu điểm nhược điểm của mình. Em rất là thẳng tính, mà có lẽ là nhiều khi thẳng tính thì để cho em mất rất nhiều cơ hội trong tình cảm cũng như trong công việc. Tại sao biết vậy mà không rút kinh nghiệm, không sửa? Em sửa nay cũng gần 10 năm, em hy vọng là kỳ này là để em chứng minh được là em đã sửa thành công. Sửa 10 năm mà chưa xong á. Hy vọng là bạn sẽ thành công ở lần này. Còn về ưu điểm? Em nấu ăn được chị, mà em không nghĩ đó là khuyết điểm. Mình cứ lui cui mình nấu xong mình cảm thấy nó cũng mệt, xong mà lên mà cái người ăn đối diện với mình mà cảm thấy người ta ăn ít hay gì, cái tự dưng mình cảm thấy buồn và mình tự tạo cho mình một cái áp lực. Mai mốt bên kia ăn là chỉ được khen rồi ăn cho ngon, chứ không có được tạo áp lực cho người nấu nha. Nghe Trân? Dạ rồi, em miễn cưỡng ăn luôn được. Ưu điểm của em là gì, là khuyết điểm là gì? Em cũng trầm tính ít nói lắm, nhưng mà làm trong công việc gì em thường là em phải làm cho đến cùng, không có ngại khó. Nhà em cũng đơn chiếc, chỉ còn có mẹ với ngoại thôi à, với em nữa có 3 người à, cho nên mọi chuyện trong nhà thì hầu như là đều do em làm hết. Còn những cái việc mà sửa chữa này nọ trong nhà đâu á là em đều làm hết. Không lẽ bà ngoại sửa? Bởi vậy. Đúng rồi. Rồi nhà bà ngoại với mẹ có hối lấy vợ để về phụ với bà ngoại với mẹ không? Em cũng muốn hối lắm á mà chưa thấy hối lắm mà. Thật sự bên đây mình muốn lấy chồng chưa? Dạ em nghĩ là năm nay kết hôn là tốt đó chị. Mình có đặt ra cái chuẩn người đàn ông của mình như thế nào không? Nói chung là người của gia đình, có cái bụng hơi to to chút. Chứ vậy? Có anh Quyền Linh vậy đó chị. Chứ vậy? Dạ tại vì ngồi sau xe mình ôm cho nó giống như mà mình ôm cái nồi hơi á. Tự nhiên thích bụng bự. Dạ, tại vì đó là sở thích chị. Rồi giờ không thích cái gì? Không thích người đàn ông mà cái tính phụ nữ, tức là chi ly keo kiệt, là nói chung đừng có cái tính phụ nữ quá. Em có tính phụ nữ không? Sao phụ nữ được, không có đâu. Trân ơi. Dạ. Lấy nhau về ai sẽ là người giữ tiền? Nè, nói chung là ai cũng được, nhưng mà tốt nhất là gửi tiền vô ngân hàng chắc cứu. Em thì em không quan trọng cái chuyện là ai giữ tiền, có thể là vợ tỉ mỉ hơn mình thì vợ vẫn giữ được, rồi hai người cùng làm vô. Em có để bạn gái giữ không? Nếu mà có thì chắc để á. Tại vì nếu mà để em xài là em xài sang lắm. Đúng rồi, để cho con gái tỉ mỉ tự giữ được. Không? Tiêu chí của bạn thì người yêu như thế nào? Lùn hơn em cỡ 1m6 trở lên thôi được rồi. Em cũng không cần nhiều ngoại hình, quan trọng là phải biết thương em là được rồi. Đơn giản vậy thôi. Đơn giản vậy thôi. Sao? Bạn thấy như thế nào? Những cái yêu cầu của ảnh đưa ra. Em nghĩ là em đáp ứng được. Hôm nay bạn đến chương trình có ai đi theo ủng hộ mình không? Dạ hôm nay em đi có 2 bạn em theo ủng hộ. Bạn em thôi. Chào em. Em chào chị. Chào anh Quyền Linh. Em chơi với bạn mình lâu chưa? Dạ cũng được hơn 1 năm. Không có thấy ai theo đuổi cổ hả? Có nhiều bạn á, nhưng mà chắc tại bạn không chịu. Mấy người đeo đuổi bạn ấy có giống anh này không? Chắc không được giống anh này đâu. Đẹp bằng anh này không? Chắc cũng không bằng anh này đâu. Cao bằng anh này không? Chắc không bằng đâu. Ủa vậy là anh nói được lắm hả? Anh nói được lắm hả? Em nghĩ là hai bạn khá là hợp nhau. Bây giờ hơn nhiều anh đeo đuổi rồi đó nha. Mình có đi chung với ai không? Dạ em đi chung với lại bạn của em, làm chung siêu thị với em. Chào bạn. Em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường. Bạn này thủ kho, bạn là thủ gì? Dạ, em là một phần IT ạ. Hai người đi chơi chung rồi có hay đi ghẹo gái nhiều không? Không, hai anh em tối ngày làm trong siêu thị không. Thấy bạn bên đó sao được không? Em thấy dễ thương, nói chuyện nhỏ nhẹ, mọi quyết định thì chị cho anh Trân thôi. Nhưng mà anh Trân anh tốt không? Tính tình thì tốt, trong công việc thì anh rất là cần cù siêng năng. Làm chừng nào xong mới nghỉ, ga lăng lắm anh. Có thích người đàn ông ga lăng không? Dạ cũng thích chị. Nhưng mà chị hỏi kỹ một chút xíu, chị muốn biết rõ là thấy bạn rất là dễ thương. Nãy giờ bạn bè chung cũng khen bạn quá trời. Vậy tại sao 8 năm trời liền mà không có bạn trai? Mình có nghĩ là mình khó tính quá không? Hay là mình có một cái vấn đề gì hay không? Dạ đôi khi em cũng không hiểu lý do vì sao mới mà bạn bè giới thiệu cũng rất nhiều. Nhưng mà sau khi gặp em xong thì các ảnh lật đật về quyết định là quay lại người bạn gái cũ và quyết định kết hôn. Tôi nghĩ rằng bạn nam nên tạo ấn tượng gì cho bạn nữ đi. Bây giờ hát tặng bạn ấy một bài. Sao mình hứa là quen cô ấy không được trở về bạn gái cũ. Nhưng có bạn gái cũ đâu mà chở. Không có đúng không? Vậy yên tâm rồi. Vậy em xin hát bài Về đâu mái tóc người thương. Hồn lỡ xa vào đôi mắt em, chiều nào xõa tóc ngồi bên rèm, thầm ước nhưng nào đâu dám nói,
khép tâm tư lại thôi, đường hoa vẫn chưa mở lối. Mình ấn tượng về giọng hát của bạn Trân như thế nào? Dạ em thấy rất là ngọt ạ. Em nghĩ là anh cũng rất đào hoa chứ không khô khan hay là này kia nọ như anh nói là anh chưa có bạn gái thì em cũng cần phải xem lại. Rồi để chị kiểm tra cho. Dạ chào chị. Thật sự chưa có bạn gái? Dạ thật sự. Xưa cấp 3 có hôn không? Cấp 3 đâu có được hôn chị. Nắm tay? Nắm tay thì có nắm. Giờ thèm hôn không? Thèm nhưng mà đâu có được. Giờ nếu được thì có dám hôn không? Không bị ăn tát thì được. Đã chuẩn bị tinh thần lấy vợ chưa? Cũng chuẩn bị tinh thần rồi, nhưng mà quan trọng là cũng phải người mà quen với mình nữa chị. Phải tìm hiểu kỹ lẫn nhau nữa thì mình mới tiến tới hôn nhân được. Cưới vội cưới vàng sau này không hạnh phúc rồi chia tay rồi cái đó nó khổ lắm. Bà đã chuẩn bị được những gì? Công việc của em thì hiện giờ nó cũng ổn định rồi, cũng có nhà rồi. Quan trọng là về mẹ với ngoại em nữa. Mẹ có đặt ra tiêu chuẩn chọn con dâu như thế nào không? Mẹ em không có đặt ra tiêu chuẩn chọn con dâu như thế nào, nhưng mà tánh mẹ em cũng kỹ. Mẹ em cứ nói là sau này mà em có vợ thì mẹ rất là dễ, không mà em thấy mẹ kỹ lắm. Thấy là nghĩa là nói dễ mà không có dễ. Nói dễ mà không có dễ. Bây giờ tỷ giờ yêu bên đây chịu cưới mà bên này người ta nghe vậy người ta sợ, người ta muốn ra ngoài ở riêng thì bạn có đáp ứng được không? Không được, nhưng mà em phải xin mẹ nữa. Mẹ không cho là sao? Em cho thì năn nỉ mẹ. Mẹ không cho luôn? Không cho luôn, năn nỉ tới ngoại. Ngoại cũng không cho luôn? Em cái tài thuyết phục em chắc chắn sẽ được. Không được, mình phải đặt vấn đề là mẹ và bà ngoại không chịu luôn thì ta sẽ làm gì? Bỏ đi luôn chứ sao, đi theo luôn chứ sao vậy? Được, cái này được. Nói cho đến nỗi bà ngoại với mẹ không chịu đâu, nhưng phải đặt vấn đề đó để thấy rằng là mình phải đấu tranh quyết liệt với tình yêu của mình, đúng không? Dạ. Làm dâu được không em? Em nghĩ chắc là được. Nói thì nói cho vui chứ ngoại mẹ thì cũng như ngoại với mẹ mình thôi đúng không? Dạ. Dạ. Chào em. Thằng Trâm đây thì cũng thật tình, ngủ kho suốt ngày trong kho không biết đâu hết trơn á. Không được, trai về coi như ổng giữ kho, mình giữ của. Có của không? Có kho là có của. Rồi chúng ta chuẩn bị nha. Kéo màn lên. 2 phút bắt đầu. Dạ. Có món quà cho em. Dạ em cảm ơn. Mình là 29 luôn, nghĩa là em tuổi cọp hả? Dạ em tuổi dần nên tình duyên nó lận đận. Anh cũng tuổi dần nữa. Nó không cọp với cọp nhiều khi nó bù chữ với nhau sao? Là sao? Dạ. Hai cọp ở chung nhau được không? Hai cọp ở chung nhau vẫn bình thường với chị. 86 đó. Số đẹp luôn á. Hiện tại thì em đang làm việc ở Tân Bình, quê em thì ở Long An. Em không biết là anh ở đâu. Tôi làm việc ở quận 6 luôn, nhà nó quận 6 luôn. Dạ. Quận 6 qua Tân Bình cũng gần, về Long An cũng gần. Rồi đó về là bến xe miền Tây chạy Long An chút xíu anh. Nửa tiếng tới à. Công việc của anh thì em băn khoăn về cái thời gian á, có vẻ như nó chưa có phù hợp với em thì anh có thể sắp xếp nó như thế nào? Em chỉ có rảnh thứ bảy chủ nhật thôi hả? Dạ đúng rồi. Anh sẽ xin mình ốp vào ngày đó thôi. Dạ. Nếu mà hẹn hò thì anh thường thích đi đến những cái địa điểm nào? Anh chỉ có thích là đi đến những quán cà phê, nhạc du dương, đó là ngồi tâm sự thôi. Còn ngày sau nữa thì để hồi sau rồi biết. Sao nữa là gì? Thì uống cà phê xong rồi chở đi đây đó thôi chị. Nhưng chị nghĩ sao là sao? Hồi nãy bà ngữ đoán đó, nghe tiếng là biết đào hoa rồi. Giờ nhìn thấy đào hoa không? Dạ cái này chắc em phải cần thời gian để tìm hiểu, không báo sao. Đâu có đào hoa đâu anh. Cảm nhận những giây phút đầu tiên nó có rung động gì không? Dạ một chút. Em thì hơi nhiều rồi đó. Đâu thấy thể hiện ra bên ngoài đâu. Em ít thể hiện lắm chị ơi, em hành động không à. Hay cũng đào hoa lắm, tướng tá cũng bảnh, cao to đẹp trai, đưa đứng lên cho bên này coi coi. Đó. Con 1m72 chứ nhiều. Không có bạn gái vậy có vấn đề gì không? Ý vậy là chị là sao? Ai biết. Giới tính có lũng củng gì. Không có anh ơi, nói chung là em ham làm quá thôi. Biết hung không? Biết. Lấy cái gì kiểm chứng? Thì cho hung đi rồi biết. Chớp lia lịa vậy. Chớp lia lịa. Chúng ta kiểm chứng như vậy là có luồng điện rồi. Hết giờ. Chuẩn bị 3 tiếng đếm dành cho hai bạn. 3 2 1 đi. 1. Đó, tim nó cùng chung nhịp đập rồi đó, bắt đầu chúng ta thấy có chút gì luồng điện chạy qua rồi đó. Nắm tay. Đúng rồi, hôn đi. Hôn Hôn cái nhẹ nhẹ đi. Chắc là hôn
Không thôi là tôi phải coi lại vấn đề giới tính đó nha. Hùng nó chí không á. Cái em đâu có sơ chí đâu. Dạ em có gọi đầu trước khi tới chương trình. À là có ý định sẵn cho người ta hung luôn đó hả? Dạ có. Lâu lắm rồi, bây giờ một người thì anh cổ thì cổ lại đang làm việc ở thành phố. Ví dụ mà cưới nhau rồi thì cổ sẵn sàng đi về quê em. Nhưng bây giờ lúc chưa cưới thì em định là em hẹn hò với cổ làm sao? Bao lâu gặp nhau, gặp như thế nào, gặp ở đâu? Em nghĩ là nếu mà bạn gái mà ở Sài Gòn á, thì em sẽ sắp xếp ở Sài Gòn nhiều hơn. Em tên là Phan Nhất. Hiện tại em đang ở Thuận. Hôm nay em 34 tuổi. Công việc chính của em bây giờ là làm trang trại nông nghiệp. Ở đâu Bình Thuận luôn? Dạ. Dạ em xin chào MC Cát Tường, xin chào anh Quyền Linh và chào người bạn bên kia rèm và tất cả quý vị khán giả. Em xin tự giới thiệu, em tên là Hoàng Thị Mỹ Hạnh. Hiện tại em đang làm công việc kế toán tại thành phố Hồ Chí Minh. Năm nay em 32 tuổi và em đến từ tỉnh Lâm Đồng. Rồi bây giờ quen với một anh ở Bình Thuận, em có ngại đường xa gì không? Dạ quan trọng là cái công việc ở đó phù hợp với em thì không sao ạ. Ủa rồi thí dụ như là cưới nhau rồi em có chịu về Bình Thuận không? Dạ được. Được luôn. Dạ. Vậy thì Thật sự dễ từ chịu Bình Thuận quá. qua Lâm Đồng đâu xa đúng không bạn? Dạ đúng rồi Em anh. nghĩ là gần chứ không xa. Mời bạn gái giới thiệu điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Dạ em xin phép giới thiệu điểm yếu trước đây. Nói chung là em cá tính, em thẳng thắn và hơi nóng tính. Trong tình cảm thì em ít biết cách sẻ chia, thành ra là em quen mối tình nào xong cũng đổ vỡ hết trơn. Điểm mạnh của em thì em biết nấu ăn, rảnh rỗi thì em đọc sách và đi thiện nguyện. Ngoài ra thì em tự đánh giá em là một người sống có trách nhiệm và khi mà em làm cái gì thì em cũng cố gắng làm hết mình. Bạn trải qua bao nhiêu mối tình rồi? Dạ khoảng 3. Mối tình gần đây nhất là bao lâu? Chia tay cách đây khoảng hơn 1 năm. Bạn có hiểu tại sao mình chia tay với mối tình đó không? Em nghĩ chắc là do em là nhiều. Em là con gái nhưng mà em cá tính quá, như là em ít có biết cách thể hiện, ít biết cách quan tâm. Vậy mình có rút kinh nghiệm không? Cho mối tình kế tiếp. Dạ hơn 1 năm đăng ký chờ đợi chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò thì có rút được ít kinh nghiệm rồi chị. Xuống nước trước ha, mình quan tâm đến đối phương. Dạ. Nhỏ nhắn kệ đáng chiều chuộng bạn trai xíu thì mình sẽ được ha. Dạ. Chị nói em vậy thôi chứ chị làm không được. Em cái gì em nói có một điểm mạnh điểm yếu gì không bạn trai? Dạ Rồi. em thì điểm yếu của em là em hay quên lắm anh. Hay quên. Nhất là em hay quên điện thoại á. Bạn bè rủ em đi chơi mà em bỏ cái điện thoại ra là em để luôn rồi chứ em không có khi nào mà em bỏ. Cái đó cũng là một ưu điểm đó em. Vì mình quên cái người kia biết tính về rồi gọi không bắt máy không sao. Có những lúc mình cầm cũng không bắt luôn. Không có được đâu nha. Rồi còn gì nữa nữa không em? Dạ cái khuyết điểm thứ hai nữa là bạn bè hay rủ em đi chơi, em ít khi nào em từ chối lắm, cho nên em cần một người bạn gái để mà kìm lại cái sự ham vui của em. Em trải qua mấy mối tình rồi? Dạ em được 2 mối tình, mà em có khuyết điểm là ai mà em quen ai á là người đó có chồng rồi. Vậy anh giống em á, em mà quen anh nào được thời gian không lấy vợ chứ. Đâu hai người thử trao đổi qua rèm coi mình hợp nhau không? Bây giờ em muốn tìm một mẫu người bạn trai như thế nào rồi em hỏi ảnh coi ảnh đạt được cái tiêu chuẩn của em. Tiêu chuẩn của em thì thật ra là em quan trọng về tính tình là nhiều. Ngoại hình thì chỉ cần dễ nhìn và cao hơn em, nói chung là cao phải 1m65 trở lên, tại em hơi lùn. Anh ơi anh cao nhiêu nha? Anh đạt tiêu chuẩn 1m70 lần em. Dạ vậy đủ rồi. Em thì em thích một người sống có trách nhiệm, có thể là thương em thì phải biết quan tâm cả em và cả những người thân của em nữa. Điều đó anh đáp ứng được ạ. Rồi tới em trai, em mong muốn cái người bạn đời của mình như thế nào? Cái đầu tiên nhất là cái sự chung thủy. Vẻ bề ngoài thì dễ nhìn, theo em á thì nhất dáng nhì da, thứ ba là tính tình. Em thử em hình dung thử coi bạn gái bên này như thế nào. Em nghĩ là chắc với cái giọng nói này có vẻ là bạn có tiêu chuẩn đối với em. Chị xem nha. Chào Quyền gái. Dạ. Anh làm nông trại, coi như nông dân đi. Em thấy sao? Ba mẹ em làm nông nên là cái đó cũng không là vấn đề. Không là vấn đề gì. Dạ từ nhỏ em cũng biết làm nông mà. Vậy là tốt rồi. Em không thích gì người đàn ông. Đàn ông mà tính toán keo kiệt quá em cũng không thích. Để qua tôi hỏi anh kia coi đàn trai chủ động sao. Xa vậy bây giờ trong thời gian hẹn hò như thế nào? Dạ, em chào chị. Rồi chào em. Bây giờ một người thì anh cổ lại đang làm việc ở thành phố. Dạ. Ví dụ mà cưới nhau rồi thì cổ sẵn sàng đi về quê em. Dạ. Nhưng bây giờ lúc chưa cưới thì em định là em hẹn hò với cổ làm sao? Bao lâu gặp nhau, gặp như thế nào, gặp ở đâu? Em nghĩ là nếu mà bạn gái mà ở Sài Gòn á, thì em sẽ sắp xếp ở Sài Gòn nhiều hơn. Em sẽ sắp xếp công việc và thời gian để cần với bạn, hẹn hò với bạn nhiều hơn. Sắp xếp làm sao? Trong này em quen ai trong này mà Dạ. em vô đây à? Trong này thì tôi muốn đi chừng nào tôi đi chứ. bạn của em trong này rất là nhiều chị ạ. Thứ nhất là anh em họ rồi trong này rất nhiều. Có anh em ruột là ở ngoài quê thôi.
Rồi đi vô đây rồi ngoài kia rồi cây cối ai coi, rồi súc vật ai nuôi? Dạ có nhân viên hết rồi. Em không thích cái điều gì ở người bạn gái? Em không thích bạn gái mà nhõng nhẽo nhiều quá. Em vợ hẹn đúng ra phụ nữ phải nhõng nhẽo mình thái thêm nữa. Thế là nhõng nhẽo nhiều quá anh. Không chiều không mà thái đấy, tự nhiên gái mà cứ không nhõng nhẽo nó cứng quá không được, không thấy không? Nhõng nhẽo dễ thương. Dạ. Hả? Nhưng mà giả tỷ bây giờ thí dụ như sau này mà cưới nhau đi, cổ về quê em ở đi, thì em định để cổ làm gì? Nếu mà bạn đồng ý thì có thể là em sẽ lập công ty cho cô làm. Ủa nhưng mà ở quê là em còn ba mẹ gì không? Về dạ em còn ba mẹ. Dạ mình về là ở chung nhà với ba mẹ luôn dạ, đúng không? ở chung nhà ba mẹ luôn. Rồi ok, được rồi. Làm dâu đó, hỏi cô gái làm dâu được không em? Dạ được. Được, cô này được hết á. Rồi mình tham khảo ý kiến người thân đi ha. Dạ. Hôm nay bạn trai đi với ai? Dạ em đi với lại một nhóm bạn học của em, trong đó có 5 số người gì anh. Nhóm bạn rồi. Dạ. Bạn bè thấy sao, tình hình nãy giờ ổn không? Thì đầu tiên thì em cũng xin nói về cái bạn nhắc của em. Tính tình của bạn là một người rất là trực tính, thẳng thắn. Trong công việc thì rất là chăm chỉ và quyết đoán. Cũng nói với bạn nhắc thì bạn nữ bên này thì nói chung là cũng nhỏ nhắn, xinh. Hai bạn cho nhau cơ hội thì tìm hiểu nhau thì sẽ hay hơn. Vậy là ổn đúng không? Dạ rồi. Rồi cảm ơn anh. Bạn. Nhà bạn em đi với ai không? Dạ em đi với team lầy lội của em. Team đặt tên lầy lội. Dạ. Em trong cùng với nhóm với Hạnh là trong cái nhóm hoa từ thiện ở Sài Gòn và cũng liên quốc tế luôn. Nên em cũng biết cá tánh của Hạnh rất là mạnh mẽ và rất là có trách nhiệm và hòa đồng, nên dễ gần nữa. Nên khi mà Hạnh làm điều gì thì phải dứt khoát và rõ ràng. Hạnh ơi, chị thấy nhất ở đây thì cũng có cá tính. Chị thấy em ấy cũng có ý chí làm ăn này nọ thì cũng được. Thì thôi, nếu có cơ hội thì hai em cứ tìm hiểu nhau và trang trải lòng với nhau đi ha. Dạ em cảm ơn chị. Rồi cảm ơn. Rồi kéo màn lên. Giờ để hai bạn gặp nhau nha. Dạ. Anh có bó hoa này tặng em. Dạ, em cảm ơn em nhiều. Em cũng có món quà tặng anh, đó là một quyển sách, hy vọng là anh cũng thích đọc sách. Cảm ơn em. Rồi không gian này là của các bạn, thoải mái đi. Em thấy anh như thế nào? Em thấy anh hả? Dạ em thấy anh cũng chững chạc, nhưng mà em chỉ sợ là hồi nãy theo như anh nói thì anh thẳng thắn, mà em cũng vậy. Em chỉ sợ nếu mà về chung một nhà chắc hai thằng đàn ông như vậy là người đàn ông người phụ nữ. Theo anh nghĩ là mình thẳng thắn cái gì, nên thẳng thắn cái gì và cái gì không nên thẳng thắn. Dạ. Quan trọng là mình hiểu nhau. Và anh thấy em cũng rất là xinh. Dạ, ngày hôm nay em là xinh nhất đấy. Dạ, cảm ơn anh. Có lẽ là về cái khoản sinh thì em không có tự tin lắm, nên hôm nay em mới cố tình mặc bộ đồ nổi nhất. Hôm nay và bây giờ anh thấy chỉ có mình em không à? Dạ em đúng. nhận đi. Cảm ơn anh. Đối với em thì anh cũng là một người đặc biệt. Tại vì để mà được gặp anh ngày hôm nay thì em cũng phải chờ chương trình tới hơn 1 năm. Vậy à? Dạ. Anh may mắn hơn là có 1 tháng à. Chưa biết mặt nhau nhưng mà ông trời bắt đợi anh 1 năm. Cái duyên đó em. Anh nghe về em làm bên với là nhóm của em á, làm bên về từ thiện, anh nghe rất là thích. Hy vọng là nếu là sau này mình gặp nhau á, em có thể là cho anh góp một ít từ thiện vào. Hay quá. Tính ra là anh ở chỗ nào Bình Thuận? Anh ở Gia An, Tánh Linh, Bình Thuận. Tánh Linh. Đúng rồi, Tánh Linh. Dạ. Thì bên em qua cũng gần. Với lại là mình cũng là gần nhau rồi, thêm em cũng có gốc miền Trung nữa. Em gốc là sinh đâu? Dạ, ba má em là người Quảng Trị. Anh cũng Quảng nhưng mà Quảng Ngãi chứ không phải Quảng Trị. Dạ. Nó cũng gần đâu đó. Hy vọng là anh em mình cùng Quảng Hồn. Dạ. Hy vọng là anh em mình cùng Quảng Hồn. Bây giờ nói chuyện thân quá ha. Em có nhớ tên ảnh tên gì không? Dạ anh tên Nhất. Còn em có nhớ bạn gái tên gì không? Dạ em nhớ tên Hạnh ạ. Hay quá. Cặp này chờ nhau 1 năm rồi. Được. Rồi mình tính tới chuyện hôn nhân đi em. Nếu như mà hôn nhân lâu lắm rồi. Nếu như vấn đề hôn nhân á, thì nghe em nói là em có thể về làm dâu. Dạ. Nếu như gia đình anh mà
khó thì em nghĩ sao? Suy nghĩ lại. Chuyện Không, đơn em nghĩ giản. khó ở đây là khó làm sao, tại vì em nghĩ quan trọng là cái cách sống của mình và cách cư xử của mình, chứ khó thì em nghĩ cũng không nói nữa. Khó tại vì em thì việc nhà hay nấu nướng hay các thứ thì em làm ok hết. Vậy là quá tốt rồi. Anh nghĩ cái vấn đề nội trợ nữ công gia chánh thì anh cũng được chút xíu. Vậy chút xíu là cỡ chiên trứng luộc rau hả? Vậy được rồi. Mà em nói nhà em khó là khó làm sao nói rõ cho Nói về khó thì ý là anh nói vậy thôi, chứ thật sự thì gia đình anh làm dâu rất là dễ. Những người dâu như 4 chị dâu của gia đình anh là rất là ok. Rồi bây giờ mình hẹn hò sao? Hẹn hò tỏ tình đi. Nếu như mà để tiến xa hơn, để hiểu nhau hơn, với lại mình hãy cho nhau cơ hội. Tại vì cái khoảng thời gian này rất là ngắn, để cho anh và em biết nhau thì có lẽ là phải nhiều hơn, cho nên anh hy vọng là em cho anh cơ hội. Còn bây giờ nè, mà em ở đây chơi mấy bữa là đi về lại Bình Thuận đúng không? Dạ. Bây giờ trong nhân tiện mấy bữa nay là phải tổ chức cái buổi hẹn hò đầu tiên liền. Nếu như mà hẹn hò luôn á thì em sẽ mời luôn cả nhóm của Hành cho vui. Tại ở phía bên bạn bè của anh là rất là hùng hậu, cũng hùng hậu lắm. Có ý kiến như vậy. Không phải qua chương trình này á, cái lúc mà mình về á, em kết hợp giữa cái team lầy lội của em á, với lại cái nhóm lôi nhôi của anh nó như thế nào? Dạ là mấy anh chị này đi cổ vũ là chủ yếu để gặp nhau, team lôi nhoi gặp team lầy lội, cũng không quan tâm tới hai người em. Không, lúc đó là anh sẽ tách em ra rồi, em khỏi lo, em không cô đơn nữa đâu. Hay nha, anh này được á. Được. Có nghĩa là mời bên đây đi nhưng mà để bên đây tiếp phải không? Dạ, Còn em chỉ có mình anh tiếp thôi đúng không? Rồi bây giờ một câu, mỗi người có 30 giây để ta nói những cái gì mà mình cảm nhận từ trong đáy lòng nha. Nếu mà nói về tình cảm thì anh nghĩ là anh sẽ nắm tay em. Nếu như em cho anh cơ hội, anh sẽ nắm tay em đi suốt quãng đường còn lại. Còn em thì tự nhận lại cái quá khứ thì em thấy bản thân em cũng đã bỏ qua khá là nhiều cơ hội, và khi gặp anh thì em nghĩ là có duyên thì em cũng không muốn bỏ qua cơ hội này. Nãy giờ là tuy rằng ít phút nhưng chúng ta cũng có thể cảm nhận được cảm xúc trong lòng mình, nhịp đập trái tim mình. Mình hãy suy nghĩ lắng động và hình dung xem đối phương có phải là một nửa của mình hay không. 1 2 3. Hồi nãy anh muốn làm gì anh cứ làm. Anh nói đó, nếu có cơ hội anh sẽ nắm tay em gì đấy. Đẹp không các bạn? Cũng hợp lý đấy nha. Anh nghĩ rằng các bạn đủ chín chắn để có thể quyết định cái con đường tương lai hạnh phúc của hai đứa em. Hy vọng rằng những cái điều may mắn, hạnh phúc sẽ đến với hai bạn nha. Anh có ghé Bình Thuận với cũng gắng cho thằng Long anh ăn nha. Dạ. Rồi, cho anh gửi chiếc vé xem phim của hệ thống Cinebox 212 để chiến thắng. Riêng cặp này là vì cô gái đã chờ đợi chàng trai hơn 1 năm rồi. Và hôm nay có 2 team ở đây mà hai bạn này là cũng đã chín rồi, vừa tuổi rồi. Lâu lắm rồi đó, mình ở không cũng lâu lắm rồi đó. Vì mấy cái điều kiện nó có hệ sinh thái anh ổn định không? Tốt Đúng không anh? Rồi được. Hệ sinh thái đang hoạt động tốt. Được. Bây giờ mẫu hình lý tưởng về người chồng tương lai của em như thế nào? Ngoại hình dễ nhìn, cao từ 1m6 đến 1m7 là được. Có luôn. Hiền, không gia trưởng. Anh hiền rồi đó, anh toàn là cấp bằng khen, giải thưởng với lại thành tích không à. Không hút thuốc, không cờ bạc, ít uống rượu thôi. Không đời nào cờ bạc được. Mình tên là Trần Thanh Hoàng, sinh năm 1973, quê của mình là ở Bình Dương. Thì mình đang công tác và sinh sống tại thành phố Biên Hòa. Thì mình đang công tác tại ban thi đua khen thưởng của tỉnh Đồng Nai. Hiện bây giờ là đang là trưởng phòng nghiệp vụ của ban thi đua. Người này quan trọng lắm rồi nha. Thi đua khen thưởng của tỉnh luôn á. Mời nhà gái. Xin chào tất cả mọi người.
Mình tên là Đặng Phương, năm nay mình 37 tuổi. Mình sinh ra và lớn lên tại thành phố Hồ Chí Minh. Mình là giáo viên tiếng Anh. Chị đang dạy ở đâu? Chị dạy ở trung tâm ở quận 12. Dạ. Rồi bây giờ là chị Phương nói về ưu điểm và khuyết điểm của mình đi. Ưu điểm là mình biết lắng nghe, chia sẻ, thấu hiểu. Còn khuyết điểm là mình biết nấu ăn nhưng mà nấu không ngon lắm. Với lại mình hay ít nói. Tức là rất là nhút nhát. Đúng rồi. Về vấn đề giao tiếp thì hơi ngần ngại đó. Ở bên đây là vậy đó. Rồi, điểm mạnh điểm yếu của mình là gì anh Hoàng? Điểm mạnh của mình thì hòa đồng, vui vẻ. Công việc thì rất nhiệt tình. Còn về gia đình thì mình biết nấu ăn. Biết nấu ăn và sở thích của mình là thích du lịch. Anh có điểm yếu gì không anh Hoàng? Điểm yếu của mình thì nhiều khi mình cũng thật thà quá, thành ra cũng nhiều khi nó hơi thiệt thòi tí. Nhưng mà gặp anh Hoàng là phải vui nha, tại gặp anh là có giải thưởng đó, gặp anh là có thưởng, gặp anh là có bằng khen. Một công việc luôn mang tới niềm vui cho mọi người. Chính xác là như vậy luôn. Rồi bây giờ mình nói tới tình trường của mình đi. Tình trường thì mình cũng không có nhiều kinh nghiệm trong tình yêu. Lúc trước thì mình cũng từng đi du học Úc. Thì lúc đó mình có yêu đơn phương một người nhưng mà chưa đi đến đâu hết. Rồi sau này khi mà về Việt Nam thì mình có quen một bạn mà quen xa. Bạn này học chung hồi cấp 2. Quen xa được một thời gian rồi cũng chia tay là tại vì quen xa quá thì không có cơ hội gặp gỡ nhau nhiều. Là chị có 2 cái mối tình nó cũng không có sâu đậm gì đúng hết. Rồi, đúng rồi. Dạ. Còn anh Hoàng sao? Đường tình duyên. Nói về hoàn cảnh gia đình của mình thì đã kết hôn năm 2001, tới 2003 thì mình sinh được một cháu trai. Thì tới 2007 thì mình ly dị. Thì lúc ly dị thì cháu nó được có 3 tuổi mấy thôi. Thì tò xử là đi theo mẹ. Cháu sống với mẹ từ nhỏ tới lớn luôn. Thì mình cũng qua lại chăm nom rồi cháu vậy thôi. Từ đó tới nay thì cũng chưa có mối tình nào luôn. Lo công tác quá hả? Nên là bạn bè đều hay chọc ghẹo kêu là ới Bình Vững. Ới Bình Vững. Em chào anh. Dạ chào chị. Em xin phép được qua. Dạ xin phép được qua để nói chuyện với anh ha. Anh nhớ báo cáo để em được khen thưởng nha anh. Coi báo cáo coi kiếm được anh người yêu về anh khen đời khen cái coi. Anh lâu quá không yêu rồi giờ yêu còn lại còn nhớ cách yêu không? Mình cũng lãng mạn lắm. Yêu là chắc là mình lãng mạn. Anh hãy kể một cái hành động mà lãng mạn nhất anh đã từng làm đi. Tại vì cái mối tình đầu của mình gặp thì cũng chưa có lãng mạn lắm. Mà từ hồi mối tình đầu tới giờ chưa có mối nào nữa. Nên là giờ khi mình lãng mạn không biết kể cái lãng mạn gì. Ví dụ như mà anh yêu một cô gái sắp tới nè ha, thì anh sẽ làm cái hành động gì mà đối với anh đó là lãng mạn? Cái ngày sinh nhật của cô đó thì mình sẽ sắp đặt một cái địa điểm và mình không báo trước. Dạ. Và mình tặng những cái món quà cũng không báo trước. Dạ. Đến cái ngày đó thì tới giờ đó sẽ đến. Anh không có báo trước chứ mà giờ anh báo cho mấy triệu người đang xem chương trình rồi đó. Lãng mạn là gì? Lãng mạn là nó bất ngờ là một cách rồi, nhưng nó phải có cái không gian rất lãng mạn. Thí dụ như anh tổ chức ở ngoài trời ha, cái anh mướn cái đội xe xịt nước rồi kia ha, xong cái tới cái cô gái vừa tới cái xịt nước mưa xuống, cái anh tặng bánh kem trong mưa. Ướt bộ đồ xịn của người ta, tao wow tao chửi. Ủa lạnh quá, cái anh vô ôm để anh ôm cho em ấm đó. Thí dụ như thế mới là lãng mạn. Lãng mạn này rất hơi khó. Lãng mạn nó cũng hay lắm anh đó. Lâu lâu mình ở nhà mình nấu cơm nấu nước này kia, mình dọn bàn sẵn mình rồi giấu đâu về cái hù cái đẩy mâm cơm ra. Cái việc mà gia đình thì mình làm được hết tất cả. Được hết luôn Hoàng. Nấu cơm nấu nước tất nhiên là dọn nhà quét nhà là làm được hết. Trời giỏi vậy ta. Ủa giờ anh ở với ai trên đó? Sống mình hả? Thì tự nấu ăn, tự dọn dẹp nhà cửa, sống mình. Ở nhà riêng luôn? Thì có cái nhà chung cư ở Biên Hòa đó. Rồi vậy sẵn sàng khỏe rồi đó. Mẫu hình lý tưởng thế nào? Cô gái thì dễ coi. Dễ coi là sao? Sao là coi dễ coi anh? Cao thì khoảng 1m55 đến 65. Tại mình cao 1m65. Rồi. Nặng thì khoảng 45-50 kg. Sở thích thì cũng giống mình cũng muốn và sở thích giống như mình là thích đi du lịch. Dạ. Nhưng mà anh có yêu cầu gì về con cái này kia nữa không? Mình cũng muốn tiến tới hôn nhân để có con chứ. Tại vì hiện giờ là mình sống là có một mình thôi, cũng hơi buồn. Giờ muốn có con đúng không? Muốn trai hay gái?
trai gái gì cũng được. Cũng được, có con là được đúng không? Dạ. Là cưới về là đẻ liền ha. Chứ để cũng trễ rồi đó. Dạ. Giờ sẵn trớn nói luôn là anh có cái điều gì không thích ở phụ nữ không? Phụ nữ mình không thích, thứ nhất là về cái trang điểm thì mình không có thích nhuộm tóc nhiều màu quá. Nhuộm cỡ này được không? Nhuộm Tóc này là tóc màu gốc, đừng có xanh đỏ vàng tím nhiều quá. dạ. Cô gái bên kia rất đoan trang anh à, nên là được hết á. Mặc quần áo sao kín đáo? Mặc quần áo thì kín đáo, sexy chút được không? Cái đó là đi lễ hội thôi chứ còn cô giáo mà thì tất nhiên là cũng phải bằng đồ nghiêm chỉnh rồi. Kín đáo cỡ vậy được chứ anh? Kín như bưng luôn anh thấy không? Rồi em bây giờ anh sẽ đi về nhà em để mà anh nói chuyện với cô gái của em đây. Chào em gái. Dạ, chào anh. Em thấy những cái nhu cầu anh ấy đưa ra nó có hợp với em không, và đáp ứng được bao nhiêu %? Dạ chắc 50-60. Gì ít vậy? Có vấn đề gì 40% là cái gì vậy? Anh đâu có đòi hỏi gì đâu, chỉ có là ví dụ như là chiều cao là em thấy ok nè. Ok nè. Chiều cao em có 1,5 m à. 1,5 m hả? Mang guốc vô là thành 1,55 m là được rồi. Anh đòi cao cũng đâu cao lắm đâu, anh đòi là cũng 55 thôi. Dạ. Xinh đẹp là được rồi. Rồi còn gì không em thấy chưa đáp ứng được nữa nè? Có cái đó à. Cái đó thôi hả? Vậy là 90% rồi. Có cái đó thôi mà trừ hết người ta hết 40%. Rồi giờ anh muốn là có con liền nè. Được không? Dạ được. Được ha? Dạ. Quan trọng anh có được hay không á. Còn phụ thuộc bên kia nữa. Mình cũng lâu lắm rồi đó, mình ở không cũng lâu lắm rồi đó. Thì mấy cái điều kiện nó có hệ sinh thái. Hệ sinh thái anh ổn định không? Tốt. Tốt đúng không anh? Rồi được. Rồi. Hệ sinh thái đang hoạt động tốt. Được. Bây giờ mẫu hình lý tưởng về người chồng tương lai của em như thế nào? Ngoại hình dễ nhìn. Cao từ 1,6 m đến 1,7 m là được. Có luôn. Hiền không gia trưởng. Anh hiền rồi đó, anh toàn là cấp bằng khen, giải thưởng với lại thành tích không à. Không hút thuốc, không cờ bạc, ít uống rượu thôi. Cờ bạc. Đời nào cờ bạc được. Anh có hút thuốc không anh? Anh không hút thuốc, không uống rượu, không cờ bạc luôn. Trời ơi, quá lý tưởng. Thấy ổn rồi ha? Dạ. Em không thích điều gì ở đàn ông? Đánh phụ nữ. Đánh đâu? Không đánh đâu. Không bao giờ có luôn. Người này là coi như là yên mẫu tâm. mực lắm. Mẫu mực lắm. Còn gì nữa không? Không lăng nhăng. Không có dám lăng nhăng. Yên tâm. Lăng nhăng cái báo thủ trưởng liền. Có tổ chức đàng hoàng, thấy không? Cái này là yên tâm, rồi mọi mặt anh bao em luôn. Ráng đẻ cái là ông cấp giấy khen luôn. Đó, được không? Thấy ổn định rồi đó. Còn vậy khỏe không? Dạ. Báo cáo nhà gái hơi dễ thương đó. Bây giờ mình hỏi ý kiến người thân. Dạ đi. đúng rồi. Anh ơi mình đi với ai vậy anh? Đồng nghiệp, 4 đồng nghiệp đây. Dạ. Cùng cơ quan hết. Rồi xin mời đại diện có ý kiến thế nào? Anh Hoàng là trưởng phòng của tụi em. Thì anh Hoàng là một người rất là thật thà, hiền lành, tốt bụng. Tuy là trưởng phòng nhưng mà anh ấy cũng như là một người anh đối với tụi em, rất là quan tâm rồi rất là tâm lý ạ, và hồn nhiên vô tư lắm ạ. Nên khó tính không em? Dạ không, dễ tính lắm ạ. Rồi. Dạ cho em hỏi là mình có nhận xét gì về nhà gái của em không ạ? Dạ thì em thấy chị rất là dễ thương, hiền lành, dễ thương, hiền lành. Dạ cũng hợp chắc khoảng 80-90% rồi đó. Cảm ơn nhà trai. Dạ, mình đi ra. Mình đi với cô. Dạ, cô. Rồi, chào cô ạ. Thang thì rất là hiền, ít nói. Mẹ thì mắc, chỉ còn ba. Nhà có 2 chị em. Thấy cô nhận xét thì thấy cháu trai bên đây cũng được, dễ thương. Thì do nơi hai cháu rồi cho nhau cơ hội để tiến tới xa hơn. Cũng nhờ hai MC mắc tay. Cảm ơn cô, thấy cặp này được á. Linh thấy là cặp này được đó nha anh Hoàng. Bây giờ mình mở rào cho hai người gọi là gặp gỡ nha. Mở rào. Hôm nay anh có cái bó quà tặng em là kỷ niệm. Dạ em cảm ơn anh. Dạ hôm nay em cũng có một món quà nhỏ tặng anh. Đây là bông sen đá, tượng trưng cho cái hình ảnh của em. Khi mà anh để in phòng làm việc của anh thì mỗi lần anh nhìn thấy nó thì anh sẽ nhớ tới em. Cảm ơn em. Đứng luôn cái bó quà này á thì anh cũng mua là cái bó hoa hồng để tượng trưng cái tình yêu. Dạ cảm ơn anh. Anh xin hát tặng cho em bài ca Mùa xuân bên cửa sổ. Cao cao bên cửa sổ có hai người hôn nhau. Đường phố ơi hãy yên lặng để hai người hôn nhau. Chim ơi đừng bay nhé, hoa ơi hãy tỏ hương.
Qua cây ơi hai khắc hè, cho đôi bạn trẻ đón xuân về. Ôi hạnh phúc đâu chỉ có cơm no qua áo đẹp, tình yêu đâu chỉ có hoa thơm qua nắng hồng, cuộc đời còn có cả những nụ hôn. Dạ cảm ơn anh. Anh tập bài hát này lâu chưa? Không có tập, nhớ ca. Cái này đâu phải ca. Anh hát người ta nghĩ hôn nhau luôn á. Cái này chắc anh thuộc bài anh đọc cho nó tới luôn chứ. Trời vậy nó tưởng đâu hát ôm hoa là hát cho lãng mạn. Ngày mốt về phải tập bài này lại nha. Rồi bây giờ nghe cô giáo hát nè. Hôm nay đến chương trình thì em cũng có một bài hát tặng anh, một đoạn nhỏ thôi nha, tại vì em cũng không có thuộc lời nhiều lắm á. Bài hát được mang tên Phải chăng em đã yêu. Phải chăng em đã yêu ngay từ cái nhìn đầu tiên. Phải chăng em đã say ngay từ lúc thấy nụ cười ấy. Tình yêu ta ngất ngây say từ trời mây, khuất xa mơ anh lên từng giấc mơ ngày có anh. Dạ hết. Hai người này đây, nói chung là hai người này thấy hợp vụ ca rồi đó. Rồi thôi về ghế ngồi đi anh Hoàng. Bây giờ hai người trò chuyện với nhau đi. Anh thấy em như thế nào? Anh thấy em cũng dễ thương. Dạ em cảm ơn. Em cũng thấy anh nhìn chững chạc, hiền, dễ thương. Mà anh nói là anh ở Đồng Nai đúng không anh? Anh đang làm việc ở Biên Hòa, ở Biên Hòa luôn. Nếu mà ở Biên Hòa, em ở Sài Gòn, vậy thì nếu mình gặp nhau thì sẽ như thế nào anh? Là bao lâu thì mình gặp nhau một lần? Từ Biên Hòa mà tới Sài Gòn thì gần mà, mỗi tuần gặp một lần cũng vẫn được. Anh ơi, gần á, mỗi ngày gặp. Chứ mỗi tuần gặp lần hơi ít anh ơi. Mỗi ngày còn bận công việc. Mình làm xong á, mình tranh thủ mình xẹt về một cái mình chạy lên. Cuối tuần mình chơi lâu hơn, cuối tuần có mình chơi nguyên ngày. Nếu mà hẹn hò thì là anh thích đi đến những nơi nào? Thích đi tới, một là xem phim, hai là tới một cái khu du lịch. Em có nghe anh nói là anh thích đi du lịch, thì em cũng thích đi du lịch lắm. Em hay đi qua những cái tỉnh này tỉnh nọ, hoặc là thỉnh thoảng cũng có đi qua những cái nước khác á, để khám phá những cái nền văn hóa mới, những con người mới. Anh mai mốt mà nếu mà có hẹn hò thì anh có thích đi du lịch cùng em không? Có thích chứ. Anh sở thích của anh là đi du lịch mà. Dạ. Anh có gì muốn hỏi em? Nếu mà mình gặp nhau á, để trao cơ hội cho nhau á, thì em có muốn là bao lâu tiến tới hôn nhân không? Dạ thì em cũng lớn tuổi rồi, thì chắc là khoảng 6 tháng hoặc là 1 năm được không anh? Thì thời gian đó cũng để tìm hiểu nhau được cũng đủ rồi. Dạ. Em có biết nội trợ chứ nấu ăn rồi đó? Dạ nội trợ thì em biết, mà em làm những món bình thường thôi. Ví dụ như là món xào nè, món chiên nè, rồi nấu canh, nấu súp. Còn mấy món mà như là thí dụ như phở hay là bún bò thì mấy cái đó thì khó của em là không được. Phở bún bò thì mình ra quán mình ăn thôi. Phở bún bò thì mình ra quán mình ăn thôi. Dễ thương quá. Còn những cái món kia thì hợp với anh. Tại anh thì cũng thích ăn những cái món bình dân thôi. Vô vụ con cái luôn nè. Nếu mà có tiến tới hôn nhân á, thì em muốn có mấy con? Em thích có 2 hoặc 3 đứa cũng được. 2-3 đứa hả? Dạ. Đừng coi lại. Sao anh cười dữ vậy anh? 2-3 đứa thì theo anh thì nó cũng hơi nhiều. Anh thì chỉ 1 hoặc 2 thôi. Tại vì điều kiện mà con ít thì mình có cái điều kiện chăm sóc nhiều hơn. Với lại ảnh chỉ 1-2 thôi. 1-2 con thôi, công chức mà không được con công thứ chức 3. không có được nhiều. Dạ. Rồi bây giờ nè, anh tiến tới anh nắm tay bạn gái, xong rồi mình nói những cái lời nào mình suy nghĩ về cô ấy, thuyết phục cô ấy để cô ấy có thể quyết định. Thì hôm nay thì anh cũng đến cái chương trình, thì anh cũng lần đầu tiên gặp em, thì thấy em rất dễ thương. Dạ em cảm ơn. Anh cũng anh. rất quý mến. Dạ em cảm ơn anh. Sau này thì mình sẽ tạo cơ hội cho nhau để gặp nhau nhiều hơn và tìm hiểu nhau. Dạ em cũng thấy anh rất là dễ thương, thì mình cũng nên tạo cho nhau cơ hội để tìm hiểu. Bây giờ để tay vào nút bấm thôi. Sau 3 tiếng đếm, chúng ta sẽ đưa ra quyết định của riêng mình. Bấm là phải có trách nhiệm với nó nha, phải thật lòng. Nào, 1 2 3. Hết thời gian. Tự nhiên hồi nãy
Nghe bên kia bấm một cái cụp rồi mà bên đây sao chần chừ chưa bấm mà hồi hộp muốn chết luôn vậy đó. Hai anh chị hợp lắm đó. Nào, chính thức chúng ta đã hẹn hò với nhau, nắm tay nhau đi. Bây giờ hai người ôm nhau một cái thôi. Đó, ôm chặt vô. Chúc mừng hai anh chị. Và Em tên là Nguyễn Long Hồ. Nguyễn gì? Nguyễn Long Hồ. Nguyễn Long Hồ. Dạ. Long Hồ Vĩnh Long á hả? Dạ. Em sinh ra ở Cái Bè, Tiền Giang. Dạ, em lớn lên là ở An Giang và hiện tại đang sinh sống ở An Giang. Ở An Giang luôn? Dạ. An Giang là ở tại thành phố Long Xuyên hay là ở đâu? Dạ, gần thành phố Long Xuyên anh. Là ở đâu? Dạ, giáp ranh đó là ngoại ô, nó là Thoại Sơn anh. Thoại Sơn. Dạ. Thoại Sơn đi cách khoảng chừng mười mấy 20 km thôi đúng Dạ, không? dạ đúng rồi. Em làm nghề gì? Dạ, trước đó thì em có học tài chính ngân hàng. Nhưng sau khi em học xong rồi em thấy có cái gọi là đi làm á, lúc em đi làm á, em cái cảm thấy nhận được là vài tháng là em có muốn đuổi giám đốc, tuyển giám đốc mới. Nó không phù hợp với công việc á. Cái thôi em về em làm nông. Rồi, học xong tài chính ngân hàng xong về làm nông. Dạ. Giờ tức là em làm ruộng ở dưới quê đó hả? Dạ, em thì làm ruộng, em làm vườn. Làm ruộng vườn trồng được cái gì? Nhà thì trồng lúa, trồng sầu riêng, bưởi da xanh, ổi rồi đó, tất cả các thứ. Rồi, anh ấy tên là Long Hồ, ở Thoại Sơn, An Giang, học tài chính ngân hàng, về bây giờ không làm gì, về làm nông, trồng bưởi, trồng sầu riêng, trồng lúa, hết. Rồi, vậy bây giờ xin mời bạn nữ mình giới thiệu về bản thân mình nè. Dạ, lời đầu tiên em xin chào quý vị khán giả tại trường quay, chào chị Nam Thư, anh Quyền Linh và bạn nam bên kia ạ. Em tên là Quỳnh Lê Thùy Linh, năm nay em 31 tuổi, hiện em đang sinh sống và làm việc tại An Giang luôn ạ. Dạ. An Giang luôn. Thùy Linh, An Giang, em làm công việc gì hả? Dạ, hiện giờ em đang làm trợ lý dự án cho một cái dự án ở cái văn phòng làm việc thì ở là Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh An Giang hả chị? Tức là mình đang làm trợ lý cho một cái dự án. Dạ. Rồi cái công việc của em chắc là làm giờ hành chính không mà đúng không? Dạ đúng rồi chị, mà giờ hành chính là từ thứ hai cho tới thứ sáu và thứ bảy chủ nhật em được nghỉ. Của em ơi, ở An Giang là em ở huyện nào vậy em gái? Dạ em ở tại Long Xuyên luôn anh. Tại Long Xuyên luôn. Dạ. Em giới thiệu tên gì anh nghe chưa rõ? Dạ em tên Thùy Linh ạ. Thùy Linh. Thùy Linh hả? Dạ. Thùy Linh bên đây là Long Hồ nha. Long Hồ 31 tuổi, Thùy Linh cũng 31 tuổi, hai người ở An Giang. Bạn kia ở thành phố Long Xuyên thì cách có mười mấy cây đúng không? Dạ đúng rồi. Rất hợp lý đó. Chúng ta nói về một chút ưu điểm và khuyết điểm đi bạn gái. Dạ thì ưu điểm của em là em thích nấu ăn. Em có thể là suy nghĩ ra, lâu lâu thì em suy nghĩ ra những cái món ăn nó lạ, nó độc thì em thực hiện luôn. Và em cũng trong công việc hay trong mối quan hệ bạn bè thì em cũng là hòa đồng, sôi nổi, hoạt bát. Thích nấu ăn. Còn bạn trai, còn cái điểm mạnh, điểm yếu của mình là gì? Dạ, em xin trình bày điểm mạnh của em là em có thể sống độc lập được. Em có thể làm tất cả công việc nội trợ được. Em có thể làm những công việc mà giống như là nó thích, em thích làm những công việc mà nó đầy, gọi là mình cần có cái tính sáng tạo đó anh. Dạ, sáng tạo cái gì mà làm mới, giống như bạn kia là thích nấu ăn là chế ra rồi tạo ra những món ăn mới này kia đó hả? Không, đúng em rồi. Công việc thôi, còn nấu ăn thì là thí dụ vậy đó. Dạ. Anh ơi, em ở chính dưới quê là em làm lúa hay là làm vườn? Vừa làm lúa vừa làm vườn. Em trồng được bao nhiêu lúa? Dạ, nhà em mẹ em canh tác được 6 hectare đất nông nghiệp. 6 hectare? Dạ. Tức là 6 mẫu. 6 mẫu là 60.000 mét vuông. Dạ. Wow, ở thành phố tôi có 50 mét rồi, tôi muốn chết luôn rồi. 60.000 mét vuông em hả? Dạ. Dễ sợ không? Người ta gọi là địa chủ anh. Địa chủ rồi đó. Hay là gì điền chủ, mình nghe gọi địa chủ nó ghê quá. Anh Long Hồ điền chủ. Đó, hai bạn có vẻ là rất là thích sáng tạo đúng không? Vậy thì cũng hợp nhau. Em có khuyết điểm gì không Long Hồ? Dạ, khuyết điểm của em thì là em không thích thể hiện mình trước đám đông nhiều. Nhát đám đông. Em rất là nhát gái. Nhát gái? Dạ. Nhát hả? Còn bạn gái có khuyết điểm gì không bạn gái?
Dạ, khuyết điểm của em á thì thứ nhất là về ngoại hình của em thì nó không có được xinh xắn như mấy bạn gái khác lắm. Nhưng mà em tự nhận mình là em không có mập, em chỉ mũm mĩm đáng yêu mà thôi. Đúng rồi. Đó. Chị đâu có thấy là em giống như là em nói em tự tin về ngoại hình, nhưng mà em mũm mĩm nhưng cái mặt em rất là xinh, em hiểu không? Và nó rất Dạ, là em cảm ơn hợp. chị. Không sao cả. Dạ. Cái nữa là khi mà ngủ á, em hay có cái tật xấu là hay lăn lộn á chị. Lăn hả? Dạ, em lăn lộn dữ lắm. Lăn tới cái tướng em gì mà em lăn là còn ok, mà em còn lộn nữa hả? Em chỉ lăn qua lăn lại thôi, em lăn qua lăn lại thôi. Em không có lộn vòng vòng. Chị nghĩ lăn đã vậy trên giường ngủ mà lăn thì còn lộn gì nó chắc chết quá. Bạn trai mình ngủ trên giường mình có nằm yên chỗ không ta? Dạ, lúc em ngủ chắc có lẽ là em không xác định được là em có lăn lộn hay không, nhưng sáng bữa sau thì có lẽ là cái vị trí cũ không còn là cái vị trí em nằm ban đầu hôm nữa. Vậy cũng lăn. Nói chung là hai bên đứa lăn đứa lộn suốt vậy cũng mệt lắm à. Rồi, bạn gái bạn có mấy mối tình rồi? Dạ, nếu mà nói về mối tình chính thức á, thì em có được 3 mối tình. Một là hồi lúc đi học phổ thông, cái nữa là lúc đi học đại học, và cái mối tình gần đây nhất mà cũng chia tay cũng lâu rồi ạ, là lúc em đi em ở Cần Thơ ạ. Em học ở Cần Thơ. Đi học Cần Thơ. Dạ. Tức là tại sao mình lại phân biệt mối tình chính thức và không chính thức nữa hả? Dạ, tại vì có một gần đây thôi, gần đây thôi thì em hay tham gia các hoạt động thiện nguyện, từ thiện, hoặc là những cái hoạt động của các đơn vị khác phối hợp á chị. Thì có một cái anh đó, em cũng địa cái anh đó. Là mình crush đúng không? Dạ, em cũng địa cái anh đó đi. Nhưng mà sau một cái chuyến đi đó thì đi tăng 1, tăng 2, tăng 3 rồi thì tự nhiên em thấy lời ra là cái anh đó kết cái bạn đi chung. Dạ, em bỏ luôn. Là ra là vậy, hiểu. Dạ. Không sao. Tức là qua tình trường thì là trải qua 3 mối tình rồi. 3 mối tình. Chắc cũng có nhiều kinh nghiệm về tình yêu đúng không? Bạn trai có mấy mối tình rồi? Dạ, em thì trải qua một mối tình thời đại học, quen nhau cũng được hơn 4 năm. Rồi sau đó thì cuộc sống không hợp nên bạn ấy chọn người mới. Em cũng tôn trọng quyết định của bạn ấy. Quen 4 năm rồi? Dạ. Rồi sao nó không hợp là sao? Tại vì thời điểm đó thì nhà em là chuyên về làm nông, thì em cũng cố gắng phụ giúp cha mẹ. Thì lúc đó em cũng, bây giờ thì xấu nhưng mà lúc đó xấu hơn nữa. Rồi bạn đi làm thì bạn thấy nhiều người đẹp hơn, lý tưởng hơn, hình mẫu đúng như bạn chọn, thì bạn chọn thì mình cũng tôn trọng. Sau khi chia tay mối tình đó thì bao nhiêu lâu em mới quên được? Cũng mất thời gian cũng khá là lâu. Lâu là bao nhiêu? Cũng hơn 1 năm ạ. Vậy là cũng mối tình sâu đậm á, quên Dạ. hơn 1 năm mới quên đúng không? Dạ, đúng bây giờ rồi. quên hẳn chưa? Bây giờ thì quên rồi, không còn nhớ gì nữa hết. Ok. Rồi bây giờ ta bắt đầu mối tình này coi như là mối tình cuối đi nha. Dạ. Cố gắng ha. Em cũng hy vọng là vậy ạ. Hy vọng như vậy. Em muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Dạ, đối với em thì em không quan trọng quá về ngoại hình. Tại vì thật sự em quan điểm cuộc sống thì nếu mà đã là thương nhau thì về sống chung một nhà thì mỗi người quan tâm tới nhau một ít, rồi chia sẻ nhau một ít, rồi nhường nhịn nhau một ít, mà đặc biệt là đàn ông thì cuộc sống gia đình sẽ hạnh phúc hơn. Em chỉ quan trọng nhất ở người phụ nữ đó là chung thủy, tính chung thủy. Em rất cần tính chung thủy. Rất cần chung thủy. Em thì màu tóc em cũng không quan trọng ấy, tại vì đó là thời trang, phụ nữ bây giờ ai cũng cần. Còn về việc xăm hình, em thì không có xăm hình, nhưng đối với phụ nữ xăm hình thì em cũng không ngại, nhưng mà thật sự thì còn trẻ anh, xăm hình thì da mình còn sức sống á, thì rất là đẹp, em không phải nào phủ nhận được điều đó. Nhưng khi mà mình lớn tuổi, khoảng từ tầm tuổi 40 mấy đến 50 á, da lúc đó lão quá thì nó sẽ xấu, nên em nghĩ là không xăm cho tốt. Rồi, dạ. Quan điểm cũng rất rõ ràng ha. Vậy còn bạn nữ, bạn yêu cầu một cái người yêu của mình về cái ngoại hình thì như thế nào? Dạ, nếu mà em có yêu cầu về ngoại hình của cái bạn đối tượng của em á, là ốm cũng được, mập cũng được, nhưng mà nếu mà ốm thì đừng ốm quá, tại vì lúc nãy em có nói là em mũm mĩm rồi, nếu ốm quá thì nhìn sẽ giống như số 10 vậy đó. Còn nếu mà tròn thì cũng không sao, nhưng mà khi mà mình quen nhau em cũng thích cái bạn nam đó
tròn mà thôi, đừng có cái bụng á chị, đừng có cái bụng to quá, tại vì em cũng tròn, bạn đó cũng tròn. Đôi khi á là mình á là có những cái hành động khi mà quen nhau rồi á, có những cái hành động thân thiết á, cái có thể là ôm chẳng hạn, thì hai cái bụng nó sẽ bị dội lên nhau, nó không có sát được. À, tức là sợ bụng xong cái bụng mình đụng bụng kia, hai bụng đụng nhau Dạ. đúng không? Để chị qua chị coi thử bụng sao. Hỏi coi Sao bụng vậy? ở đây ngon, Ngon không? người cũng ngon, cũng tròn do, Tròn hả? bên đây như chữ O, được không em? Dạ. Bên đây tròn do như chữ O được không? Dạ, thấy xứng với em là được. Anh Quyền Linh thấy cảm thấy là xứng với em là được. Không, em dễ thương á. Dễ thương. Dạ. Đừng có sợ tròn bụng bự gì. Đàn ông bụng bự thì sang, đàn bà bụng bự thì sao? Cũng sang như thường anh. cũng sang như thường. Đúng rồi. Thành ra đừng có lo cái vụ bụng bự hay không, do cái tính tình thôi. Dạ. Không, mà anh qua anh thấy anh chịu đàn gái nha, Dễ thương đàn ha. gái Tươi. cười rất là tươi ha, đàn gái mút miết vậy luôn. Trời ơi, lấy về là thấy sao ta, lấy cảm giác là bưng cô này về nhà là sẽ dạng như là bự nhiều. Thấy về phong thủy á, đúng rồi, rất là thoải mái phóng khoáng. Đúng rồi. Về phong thủy rất là hoành tráng. Đúng rồi. Rất là Tức là có tươi quăng sáng. quăng của đệ đó. Có thể Thấy là là thấy 30 Tết trong nhà liền, không dịch đồ. thấy Thấy dễ thương. Gái đó. Em cũng chịu đó. Em chưa thấy em trai. Em chưa thấy em trai. Em Chào chào chị anh. Đập Tứ ạ. Dễ thương quá. Đại điền chủ nha. Đại điền chủ 6 mẫu. Nhà anh còn anh trai em trai gì không? Dạ, nhà em thì em còn thằng em trai nhỏ em 7 tuổi. Nhỏ năm 7 tuổi hả? Dạ. Là sinh năm khoảng năm mấy ta ha? Dạ, sinh năm 96 chị. 96 không sao, em 90, hơn 6 tuổi em sao? Trời ơi, đi làm mai hơn, làm mai cho người ta hay làm mai cho mình. Này kiếm thêm. Chú nghe nha. Chị không ngại câu mà chị ơi anh yêu em hả? Không sao, bình thường. Em giờ cái mốt bây giờ đang là phi công rồi hiểu không? Sao với lại nhà có 6 mẫu đất mà nghe. Khoan đi em về em hỏi nó coi có bằng lái với phi công. Trời ơi, có gì nói lên chương trình kiếm nam thư nha. Dạ. Chị Nam Thư hay là chị Thập Tứ? Chị Nam Thư, chị nào cũng được hết. Coi nè, thấy chưa? Thấy mấy Trời ơi, tóc không? là đọc trong profile á của anh á là thấy là tóc là tự lên kiểu đúng không? Dạ đúng. Rồi mình ra tiệm mình đưa cho anh ta làm cho mình. Ở dưới quê không có tiệm, ta hớt bằng cuốc không đó. Là cầm cái cuốc vô đầu là tóc nó bay đi. Dạ không phải, bây giờ ta hớt máy cắt thôi mà. Máy cắt không dạ, à? cuốc là ngày là xưa. máy cắt lúa hả? Máy cắt lúa hả chị? Đẩy Em máy. dễ tin lắm nha, đừng gạt em nha, em chưa bao giờ thấy cái máy cắt lúa đó. Lúa thì tự động nè, nó đẩy gì nó cắt lúa xong mình đưa cái đầu vô nó cắt tóc qua luôn. Phải không anh? Thiệt hả? Rồi ngày này năm sau đám vỗ luôn. Trời ghê quá, anh lên này ghẹo em không à? Là tóc này mình tự lên kiểu hả? Dạ, mình đúng tự rồi. cắt là quăng tự nhiên hay là mình uống? Có một chút gì đó gọi là nhân tạo ạ. Nhân tạo. Cái kiểu này thường giống như người ta nói sát hai bên tóc đi là undercut, còn mình là undercut hả? Không, nên là máy cắt thôi chị. Undercut luôn. Đây là tự cắt đó. Như nãy giờ là bạn gái cũng chia sẻ là bạn gái có thân hình hơi mũm mĩm tí xíu nhưng xinh xắn rạng ngời. Dạ. Bao xinh. Thì anh cảm thấy sao? Dạ nãy em cũng có chia sẻ là em không quan trọng về ngoại hình lắm. Dạ. Chỉ quan trọng về tính cách thôi đúng không? Dạ đúng rồi. Em chị thấy được. Chị thấy được, chân thành, chân thật. Được không? Được. Đàn gái cũng dễ thương. Quan trọng là 6 mẫu đất nữa. 6 mẫu đất. Em thấy cái đầu nó giống như cái muối sầu riêng vậy đó. Một nửa nè, cắt vô đây nè. Nhìn ấn tượng lắm. Dễ thương. Thật thà. Anh hỏi đàn gái một chút xem. Dạ. Đàn gái không thích đàn trai cái tật xấu gì nhất? Em không có thích là cằn nhằn với nói chuyện ấp ấp mở mở anh. Giống như là muốn nói một cái câu chuyện gì đó đầu khơi lên xong cái thôi anh không nói nữa đâu, em tự tìm hiểu đi. Đó. Tức là hoặc nói là cho nó rõ luôn đúng không? Dạ. Không có ấp mở. Dạ. Đúng Với không? lại cái đợt là cằn nhằn gia trưởng anh. Trai chắc ít cằn nhằn lắm em ơi. Dạ, cũng có khi có chứ anh. Có phải không? Dạ, em có em trai. Em không thích tính càm ràm cằn nhằn nói nhiều, em không thích. Không thích, nhưng mà em có cằn nhằn càm ràm không? Em không thích là em không nói luôn. Im luôn đúng không? Thấy chưa? Dạ. Rồi có cái gì em ghét nhất ở đàn ông nữa không? Dạ, như là hơi hói tí, Hói như là mắc tóc mới dài. Tại anh ơi, giống như mày không biết xác định là hói hay không hói ta. Hình như nó hói mà nó làm luôn hết hói luôn á. Có hói không? Dạ có nhẹ. Không nhẹ được anh. Cái này ta gọi là hói hiền hòa đó em. Có hói hiền hòa nữa anh. Hói hài hòa đó. Dạ. Rồi. Có thích có ghét gì nữa không?
Em có tật xấu gì không á? Có không? Tật xấu thì hồi nãy em cũng có nói rồi đó, là ngủ hay lăn thôi đó. Còn cái nữa là thí dụ như em thì em hay đi công việc em á, thì là do là đi bên ngoài rất là nhiều. Em đi bên ngoài rồi về rồi cái hoạt động của em rất nhiều, rồi cái về cái có khi em là mệt lắm em mới có phát ra âm thanh khi ngủ. Là ngáy nhẹ. Không ai cũng vậy mà. Sao cười? Anh làm em mắc cười. Ngái là tốt mà. Thì em đâu có phủ nhận điều đó, nhưng anh đang làm em mắc cười. Ngái sợ ăn trộm, nó sợ mình. Bảo đảm an toàn cho gia đình luôn buổi tối. Không, là gái dễ thương á. Dạ. Tôi thấy là ok. Nhưng mà em trai em không thích điều gì ở phụ nữ? Dạ, em không thích người phụ nữ thì em có chia sẻ là rất là không thích. Càm ràm đó hả? Càm ràm thì chắc phụ nữ nào cũng có ít với nhiều rồi. Đó là sự thật. Mình nói chung là mình là đàn ông thì là mình có làm cái gì nó mới càm ràm. Dạ đúng rồi. Không làm sao càm ràm. Không làm cái gì thì người ta không có lửa làm sao có khói anh. Không làm thì cũng càm ràm luôn. Ủa mà đàn trai ơi. Dạ. Đàn trai cho Thư hỏi cái, ví dụ mình có thích sở thích nhậu nhẹt đồ không ha? Dạ thì cờ bạc hay là nói chung tứ đô tường thì em không có tham gia vào. Nhưng thật sự thì chia sẻ thì em có nhậu và nhậu rất là nhiều. Nhậu là tức là tủ lượng nhiều chứ không phải là nhiều lần nhậu, thích nhậu la cà. Tức là mà mỗi lần có đám tiệc gì là khả năng em uống rất là nhiều. Còn nhậu thì mà như người ta nhậu la cà rồi kia thì em cũng không có cái vấn đề đó. Rồi, tốt. Vậy là nhậu nhiều hả? Vậy uống Nhậu được nhiều. nhiêu chai? Bia em chia sẻ với chị, bia có thể uống được 1,5 lít, rượu uống được 2 lít. Trời, bia mà, trời sao mình không tính chai, mình qua tính lít luôn vậy? Không, rượu quá chị, rượu quá. Cái gì rượu là uống được 2 lít? Dạ 2 lít mà 2 người. 2 lít 2 người hả? Chết rồi anh Linh ơi. Là người lít á, là đồ mạnh á. Dữ dằn luôn á. Nhưng mà cái mức độ đi nhậu mình có thường xuyên không? Hay chiều đi làm về, đi làm lúa rồi vậy về rồi lai gai đồ, hay ngày nào cũng lai gai không? Thí dụ như có tiệc tùng hay là có sự kiện hay có gì trong gia đình thì hoặc là bạn bè hay người thân mời thì mình mới nhậu, chứ còn thật sự là nhậu nhiều thì cái công việc thì bỏ ai làm chị. Đúng rồi, người ta nhậu đám giỗ, đám cưới, đám hỏi, đám quải, người ta nhậu thôi. Nhưng mà em sợ dưới quê tuần có 3 đám giỗ, 3 đám quải, đám hoài. Anh này là anh bảo đảm là bình đàn trai là ít nhậu, yên tâm. Yên tâm, vậy thì nghe vậy thì em yên tâm. Rồi, anh ơi, cho em hỏi xíu là anh có hút thuốc không Cái này không hút thuốc, nhỏ lớn giờ không. Dạ, tại em ghét hút thuốc dữ lắm. Rồi, bây giờ mình hỏi thăm ý kiến người thân đi ha. Dạ. Bạn gái đi với ai vậy? Dạ, em đi với lại mẹ, cô và anh ạ. Rồi, xin chào gia đình. Dạ, xin chào khán giả trường quay, xin chào MC Hoài Linh vui vẻ đẹp trai, xin chào chị MC Nam Thư rất là xinh đẹp. Dạ, con cảm ơn cô. Dạ. Cô thấy sao? Con rể tương lai được không? Thấy thì nhìn thì hiện tại thì thấy cũng được, nhưng mà mình chưa có biết được sau khi cái chương trình này thì đưa để kết nối để tìm hiểu thì do cái đó thì cái quyền sở hữu để chọn bấm nút để được kết nối hai bạn thì cái đó là để giao lại cho bé Linh. Nhưng mà nãy giờ chàng trai này nói chuyện cô thấy có ưng cái bụng không? Thấy thì cũng được, nhưng mà không biết sau về thì em Linh thì nó rất là giỏi, với nó rất là ham học. Tại hiện tại là nó chuẩn bị nó học, nó hiện tại là nó được 2 bằng rồi đó. Thạc sĩ nó muốn đi thêm tiến sĩ nữa, như vậy cháu Hồ có thể mà tiếp tục để cho con đường của em Linh đó có được hay không? Dạ được ạ. Đó chị nói là rất bình thường, học hành thì như Linh nói học nữa, học mãi thì muốn học thì cứ học, nhưng bản thân con cũng phải học để phấn đấu cho cuộc sống công việc đồ này kia, ai cũng phải học, nếu em học nữa thì con ủng hộ. Học như đi nói học nữa rồi phải hả? Ví dụ cho cô hỏi thêm cái nữa thì trong thời gian em nãy nó cũng nói đó, tại vì cái nhiệm vụ của nó làm thì nó đi suốt, tại vì cái này nó làm cho trợ lý cho cái đơn vị phi chính phủ, cho nên nó thường xuyên nó đi, chỉ một tuần lễ có thể nó đi hết là 6 ngày đó, có khi thứ Bảy Chủ nhật nó có đi nữa. Như vậy thì con cảm thấy nó có khó khăn gì cho con không? Dạ, con quan điểm ngay từ đầu con đã trình bày là thứ ba là con là không có, thứ nhất là không quan trọng ngoại hình, cũng không có quan trọng vấn đề công việc,
không có gây khó khăn quá vấn đề công việc, nhưng con đang cần một người phụ nữ là dù cho có thể đi làm ở đâu bất cứ yêu xa như thế nào hoặc là lập gia đình mà hai vợ chồng không có thể gặp nhau được nhưng vẫn phải chung thủy là con rất tôn trọng điều đó. Cho cô hỏi thêm nữa, thí dụ con làm nông mà bây giờ thì em nó đi làm việc vậy thì gia đình con với con có thấy nó có rắc rối gì cho con không? Dạ bản thân con thì con không ngại, tại vì mỗi người mỗi công việc thì con nghĩ là sau công việc thì vợ chồng gặp lại thì có vui hơn hay là xúm xít bên nhau, thì mà nó không vui thì cũng vậy à. Nên con thấy là mỗi người công việc, con thì cũng có công việc riêng của con, em thì cũng có công việc riêng của em. Thì khi mà một ngày kết thúc thì hai chồng hoặc là hai là bạn em con với em gặp lại gặp nhau có những câu chuyện vui vẻ chia sẻ với nhau, con nghĩ cũng được bình thường, con không ngại vấn đề đó. Nói chung ban ngày việc ai để làm, những sao tối ngủ chung là được đúng không? Dạ. Đó. Nhưng mà riêng cô thì cô ý thích của cô là muốn làm sao thí dụ như vậy đó thì muốn thí dụ có một chú rể thì cũng phải thương vợ, biết cha mẹ, biết nói chung là đạo đức thật là tốt đó, chuẩn mực đó, như vậy đó. Thấy ra đề ra nhiều quá phải không? Dạ con không suy nghĩ về vấn đề quá về vấn đề đó, tại vì con nói thật thì con cũng làm con thì con cũng hiểu rằng là cha mẹ lúc nào kỳ vọng rất là nhiều về con cái. Bản thân thì nếu như mà em mà có đi lấy chồng thì bản thân cô cũng phải kỳ vọng về rất là nhiều về con rể, tại vì bởi vì người đó là quyết định là hạnh phúc của con của cô đến cả đời. Nên con nghĩ thì đó những là đòi hỏi là tất nhiên và tất yếu, không có gì là sai lầm hết. Rồi hay quá, giỏi quá, hay, trả lời xuất sắc. Được quá cô. Tại vì cô với con là quê ở An Giang cho nên mình gần nhà với nhau lắm, cho nên sợ Thoại Sơn với ngoài Long Xuyên thì nó gần, nhiều khi có gì nữa ra, cho nên cô phải hỏi trước. Sát bên nhau, khỏe rồi đó cô ha. Rồi em trai đi với ai? Dạ em đi với mẹ với anh họ ạ. Có mẹ nữa. Dạ con chào cô ạ. Chào anh ạ. Cô, em xin chào chương trình và chào MC Quyền Linh và Nam Dạ Thư. con chào cô. Em Thư rất là dễ thương. Con cảm ơn. Đối với tôi vấn đề chọn dâu tôi không quan trọng về nhất tam tòng tứ đức, đó là đương nhiên ai cũng mong muốn, nhưng mà đối với tôi chuyện đó quá xa xưa. Công việc làm ăn của con tôi sẽ ủng hộ, và tôi xin thưa nhà Long Xuyên tôi có, và nếu con tôi sẽ tạo điều kiện cho con bằng mọi tư cách. Tôi không giàu nhưng mà tôi có thể tạo điều kiện được và cho con nó đến tương lai, đó là hy vọng của tôi. Tôi không mong muốn con tôi ưu ái tôi một cái gì, chỉ biết tôi là một người mẹ và chồng tôi là một người cha, điều đó là tôi mong muốn. Rồi hay quá. Cô thấy con dâu tương lai có hợp với mình không? Ốm cao dễ thương, mập lùn quý phái, đó là phe của tôi. Rồi bây giờ đại diện nhà trai đứng lên với nhà gái đứng lên, đại diện nhà trai nói gì với nhà gái thế nào? Hai bà xui. Tôi là nhà trai, tôi bước đó tôi xin có trách nhiệm với con chịu nếu hai đứa nhỏ thương nhau. Thương quá, dễ thương quá. Dễ thương quá, dễ thương quá. Trời ơi, nói chung là gia đình mình là ở dưới là vui rồi đó, là chuẩn bị mốt có đám cưới nhớ mời con xuống vô nha. Còn trên này nè anh Linh ơi, em luôn nóng quá, mình kéo rào đi, kéo rào luôn cho tụi nó gặp mặt về với An Giang luôn. Không, em cứ ngồi trên đó, chị quay ghế lại. Về chung chiếc xe luôn nha. Thấy bà xui không? Bà xui rồi, tôi thấy tả rồi đó. Em chào lần đầu tiên anh gặp mặt thì anh có món quà tặng cho em. Dạ. Đây là cái cây này là do anh tự trồng, tự ghép. Anh làm hết. Dạ. Cây này là cây mít, anh nó là rất là dễ sống, anh mong rằng tình cảm chúng ta giống vậy. Dạ. Và cây mít này khi trồng thì nó rất là mau cho trái, và mỗi lần cho trái là trái rất thơm rất ngọt, anh mong tình cảm chúng ta là như thế. Dạ. Trời ơi anh thì em đến với chương trình thì em cũng có một cái món quà nhỏ tặng anh, thì em có thể mang cho anh được không ạ? Được. Hay quá, để cây xuống đi. Đây chị giúp cho. Đây rồi. Trời ơi. Người ta là vì anh thương em như thương cây bằng non đúng không? Không, đây vì anh thương em như thương cây mít non. Dạ. Ôi, dễ thương quá à. Em không biết làm sao. Thấy cưng quá à.
Anh đợi em tí nha. Rồi. Có mùi gì không? Anh ơi, tại vì Hả? nó dính, anh có thể Nó giúp dính em này được. đúng không? Nè, anh kéo này lên như nè, đó. Đó, Tại vậy vì nè. hồi đó giờ chưa có kinh nghiệm Đúng cái rồi, này anh rồi ơi. đó, em đeo vô xong em kéo cho xuống, đeo đi. Đúng rồi, dỡ áo lên. Đó, hai cái mặt sát nhau rồi hôn nhau bất ngờ đi. Em không biết là nó có hợp với anh không. Đó, kéo lên. Rồi. Dạ, anh cảm ơn. Ủa còn cái này nè. Hai đứa đứng không? Hai đứa đứng sát nhau. Còn nữa. Anh ơi, cái này là một cái con để móc khóa nhưng mà nó cũng dễ thương giống em á. Dạ. Em mong là anh nhìn nó anh nhớ tới em. Anh cảm ơn em. Nhìn cái này cũng nhớ tới bạn ấy, nhìn cái mic cũng nhớ tới bạn ấy, nhìn cái gì phải nhớ tới bạn ấy nha. Dạ. Nhưng mà lý do tại sao hôm nay em bên đây tặng rất là ý nghĩa là tặng cà vạt này, tặng con thú bông nhỏ nhỏ này, sao em tặng cái mic ý nghĩa hay sao? Nãy em có nói ý nghĩa. Nhưng mà cái chuyện ý em nói là nó ngọt, tình yêu nó ngọt ngào như mít hay sao? Dạ đúng rồi, nó mít thì là một loài cây rất là dễ sống trên mọi vùng đất. Rồi em mong rằng tình cảm của em cũng như vậy. Rồi mít là một loài cây cho trái rất là nhanh và nó khi kết quả thì trái nó kết quả rồi nó sẽ lớn lên nhanh, mà khi nó chín rồi nó sẽ thơm và nó rất là ngọt. Thì em mong rằng tình cảm Mong là như vậy đúng không? Dạ. Đặc Rồi. biệt cây mít này là do em tự trồng rồi tự ghép luôn, em làm hết tất cả Rồi, các bây công giờ đoạn. cái nhiệm vụ của em là bắt đầu đi tìm tình yêu cho mình nha. Dạ. Đó, chúng ta nhìn nhau đi. Rồi. Mời bạn gái ngồi. Cảm nhận về nhau đi các bạn. Dạ. Đó, các bạn ở với An Giang ở sát bên nhau luôn mà không gặp nhau. Dạ. Tự nhiên có duyên lên đây gặp nhau. Nói chung thì anh đăng ký chương trình này cũng rất là lâu rồi, nhưng thật sự anh không biết là anh có thể tin vào cái duyên hay không. Tại vì là chương trình cũng kêu anh là lần này là lần thứ 5 đi casting xong rồi, đó là mấy lần trước là anh công việc nhà bận anh không đi được. Dạ. Nhưng lần này đi là để gặp em. Dạ. Tại vì anh cũng không nghĩ là em là cùng quê. Dạ. Em cũng vậy, là em cũng đã đăng ký lâu rồi. Sau đó là có cái chương trình là Hẹn Ăn Trưa, em cũng có đăng ký. Rồi sau bất ngờ một hôm là chương trình gọi em để mà casting, thì em lên em casting. Thì em cũng có nói là muốn tìm một cái bạn cùng quê cũng được, hoặc là miền Tây cũng được. Đó, mà cũng có em cũng giống anh là chương trình đã hẹn lên một lần nữa, nhưng mà do cái công việc em đi công tác cho nên là em không có tham dự được. Hiện giờ là em đến đây thì cũng gặp anh, là chắc có lẽ là một cái duyên. Anh đến đây là bằng tất cả là gọi là sự nghiêm túc. Thì Dạ. trong cuộc sống anh cũng chia sẻ với em, thì anh rất là khôi hài, nói chuyện thì bạn bè xung quanh có thể nói anh là cái độ lầy là lụa luôn. Dạ. Lầy mà có lụa luôn. Dạ. Nhưng anh nghĩ đó là câu chuyện mỗi khi nói chuyện với nhau mình nên khoa một chút gì đó để cho nó tạo cảm giác vui vẻ trong cuộc sống. Dạ. Nhưng thật sự trong quan điểm cuộc sống anh quan điểm rất rõ ràng. Ví dụ là anh lúc đó anh cũng chia sẻ em là anh về xin ba mẹ lúc anh không cảm thấy không phù hợp với công việc của anh đang học. Anh xin ba mẹ về là anh làm nông. Thì ba lúc đó ba anh và mẹ anh rất là buồn. Tại vì 12 năm học phổ thông, thêm 4 năm học đại học nữa mà lại về làm nông. Nhưng mà lúc đó anh về là ba anh chỉ nói là ruộng đó muốn làm thì cứ làm. Thì mình sức trai mà, cái suy nghĩ ôi thi đại học ở này nhậm gì thì cứ làm. Thì khi mùa vụ đầu tiên thì đó là tự tay anh làm thì rất là lúc mà năng suất lúa, lúc mà anh xả lúa thì xả xuống sông rồi anh ra anh thăm lúa thì anh về anh báo cho anh tiếng là lúa đạt chơi, lúa lên đều dày đẹp, không có gì để nghi ngờ về năng suất năm nay nữa. Thì cái lúc mà lúa trổ bông tức nghĩa là nó sắp chín, mình sắp gặt rồi đó, anh bước ra anh thăm cánh đồng anh chỉ nói coi trời ơi tin được không, 80% là cỏ. Tại vì lúc đó anh không thể nào phân biệt được cây cỏ và cây lúa. Rồi mỗi vụ mỗi năm về sau thì anh phải anh nói với bản thân mình là mình phải bắt đầu lại, mà mình biết mình sai ở đâu mình phải bắt đầu lại, mình phải làm lại. Tại sao người ta làm được mình làm không được? Rồi anh là năng suất lúa là mỗi năm sẽ nó thay đổi tới hiện tại bây giờ là nói chung là anh cũng thành công trong việc đó. Nói chuyện tình yêu đi, nói chuyện lúa không vậy? Dạ em thì anh em nói trước đi. Dạ thì anh cũng chia sẻ như vậy, thì em cũng hy vọng là sau này em có thể phụ giúp anh những cái công việc đó. Anh cũng mong được như vậy. Dạ. Anh cho em hỏi là anh ở Thời Sơn là anh ở xã nào ạ? Xã Vĩnh Khánh em. Vĩnh Chánh hả? Vĩnh Khánh. Vĩnh Khánh.
có dạ vô cũng đó làm gần. chưa? Dạ biết. Tại em cũng có đi công tác ở khúc đó. Dạ. Nè, ví dụ như bây giờ mình bàn sâu vô cái chuyện đám cưới hoặc là tình yêu tình ớ đi. Nếu mà chúng ta bấm nút hẹn hò, chúng ta tìm hiểu nhau thì bao lâu chúng ta cưới được? Nói Đúng đi. rồi. Dạ. Nếu như theo quan điểm của anh á, thì nếu mà bấm nút hẹn hò được thì anh nghĩ là trong vòng từ 1 năm đổ lại. Dạ. Còn theo quan điểm của em là như thế nào? Dạ em cũng suy nghĩ vậy. Tại vì thứ nhất là cả anh và cả em thì cũng đã qua khỏi cái tuổi kết hôn một đoạn rồi. Cho nên là cái rút ngắn thời gian đó cũng được. Nhưng mà cái khoảng thời gian phù hợp nhất thì cũng khoảng từ 6 tháng cho tới 1 năm thì mình có thể đủ thời gian để mình tìm hiểu những gì mà mình có thể là phù hợp với nhau để đi tới hôn nhân hay không. Còn khi kết hôn xong á thì em nghĩ là em sẽ sống ở đâu? Sống ở nhà mẹ ngoài này hay là nhà của anh ở trong kia, hay là muốn cha mẹ hai bên tạo điều kiện để sống ở Long Xuyên cho nó dễ công việc của em? Hiện giờ thì nhà em á, hiện giờ thì ba mẹ em sống với ba mẹ, em gái và dì và bà. Do là bà đang bệnh cho nên là em nếu mà được á, thì là em muốn ở gần ngoài Long Xuyên, có thể phụ tiếp mẹ chăm sóc cho bà và phục vụ cho cái công việc của em luôn. Nếu em sống vậy em có ngại là thì em cũng đi làm nhiều rồi, em nói vậy thì anh rất là đồng ý. Nhưng mà em có ngại là tại vì công việc của anh thì anh phù hợp với đó, anh về anh làm đó rồi. Nếu nhiều anh đi sáng đi chiều về, hoặc là đi 2-3 bữa rồi chổng rồi anh đi về thì em có ngại không? Thật sự là em cũng không có ngại cái chuyện đó, miễn sao là mình quen nhau, mình yêu nhau, mình đã lựa chọn nhau thì mình nên tạo cho nhau cái lòng tin. Khi mà anh đi, miễn anh không có làm gì sai với em là được rồi. Rồi, mình con cái thế nào, quan điểm về con trai con gái thì nói nhau luôn đi. Em quan điểm như thế nào về em thì hồi đó tới giờ luôn là em thích là sau này kết hôn á thì thứ nhất là sanh con gái. Con trai cũng được, con gái cũng được, nhưng mà con gái thì nó dễ điệu hơn. Em có thể điệu cho nó. Còn em thích là sinh đôi, tại em thấy mấy bé sinh đôi đáng yêu lắm. Anh thì sinh con nào cũng được, mà sinh đôi hay sinh đơn thì cũng được, nhưng mà anh thì anh chỉ quan tâm tới sức khỏe của em thôi, có như thế nào không, chứ còn vấn đề sinh thì anh không có ngại. Vấn đề con thì anh cũng không quan trọng lắm, tại vì không quan trọng tức nghĩa là giới tính á. Tại vì con trai con gái là con, mà nó có hiếu rồi ở đâu nó cũng vẫn có hiếu. Rồi bây giờ là hai bạn hỏi nhau, giờ Thư hỏi nè. Rồi mình đãi ví dụ tiến tới đi ha. Rồi mình đãi đám cưới từ Vĩnh Khánh mà ra tới Long Xuyên mình đãi khoảng nhiêu bàn ha? Mình nối dài từ ngoài đó ra được không? 10 mấy cây được anh Linh? 10 mấy cây. 10 mấy cây luôn. 2 bàn, ở trong nhà em bàn, ngoài này em bàn, là đầu xong với cuối xong. Hợp lý duyên dáng. Rồi mình trao đổi như vậy là Thư nghĩ là mình cũng một phần nào đó cảm nhận được về nhau rồi. Đây là thời khắc quyết định, các bạn sẽ bấm nút và chọn. Coi thử là thì tùy cảm xúc mình nha. Nếu mình cảm nhận đó là đúng là một nửa của mình, đó đúng là người mình cần tìm, mình tìm đúng rồi thì mình hãy ấn nút nha. Bây giờ Suy nghĩ thiệt kỹ nút nha. em hát một bài nữa tặng cho bạn gái để lấy tình cảm bạn gái nào. Thì trước khi bấm nút anh sẽ hát tặng cho em một bài, khán giả anh Quyền Linh với chị Thập Tứ đây một bài. Nhưng mà trước khi hát á, thì cho em có lời xin lỗi với tác giả và ca sĩ, tại vì khi em hát hôm nay có lẽ họ nghe rồi họ bỏ luôn bài hát. Vậy hả? Nhưng mà thôi đến đây thì anh sẽ cố gắng. Anh cũng quên tên bài hát luôn rồi. Bao yêu thương anh trao trao về em có biết. Ráng lên. Cứ hoài hoài phần ghen em chi lứa. Bao yêu thương năm xưa anh vùi trốn trong lòng mình, mà vì sao em vẫn không tin. Hôm nay anh yêu em cho dù mai sau vẫn thế, đã quên rồi từ xưa tình xưa năm cũ. Chỉ nhớ lúc ấm áp khi được ấm em vào lòng. Người yêu ơi, em có biết hay không? Vầng trăng đó giữa mái tóc sáng tình chúng ta, một tình yêu không thể phai nhòa. Và vì yêu anh sẽ cho người mãi mãi, và vì sao em hờn ghét tình yêu đó giữa mái tóc sáng các không gian. Dù ngàn đời có phai,
Anh luôn bên em trong những khi em buồn, vì người anh yêu là em, ơi người ơi. Hay. Trời ơi, rồi. Chắc em nghi cái bấm nút này thủ tục quá à. Rồi, để tay vào nút bấm đi các bạn. Thật sự thì Đây, trong đây, lúc nói chuyện các bạn cũng đã cảm nhận và mọi người cũng cảm nhận được những cái gì các bạn trao nhau từ ánh mắt tới ánh mắt ha. Hai bà xui thì cũng ôm nhau rồi, hai bạn cũng đã ôm nhau chút rồi. Bây giờ chúng ta kiểm tra lại con tim mình lần cuối nha các bạn nha. Bấm nút là chúng ta làm đúng như những gì chúng ta đã hứa với nhau. Bấm nút là chúng ta tiến xa hơn. Bấm nút là ta hẹn hò và đi đến hôn nhân. Chuẩn bị. Ba, 2, 1. Hết thời gian. Yeah. Để cái cây đó, hai bạn nắm tay nhau nào. Bây giờ thế này, mình nói với bác coi như là má vợ tương lai đó, mình xin phép là bắt đầu từ bây giờ mình hẹn hò và mình sẽ chăm sóc con của cô như thế nào, nói đi. Dạ, cho con xin phép là được bắt đầu một cái thời gian tìm hiểu em Linh. Con cũng xin hứa rằng con nếu có cơ hội được tiến xa hơn, nếu con sẽ cố gắng chăm sóc em Linh, tạo cho em Linh một cuộc sống là hạnh phúc. Con không hứa là con sẽ làm cho em đầy đủ về vật chất, nhưng con hứa là sẽ không để cho em thiếu thốn về tình cảm. Con mong bác yên tâm để cho con tìm hiểu em Linh. Rồi, tôi nói gì qua, đi bác gái đi. Dạ con chào bác ạ. Thì hôm nay tới đây cũng là một cái duyên để con gặp được anh. Thì con hy vọng là con và anh sẽ có được cái nợ để con có thể làm dâu của bác ạ. Thì bác cố gắng tạo mọi điều kiện để tụi con đến với nhau. Đó là điều an ủi nhất trong lòng. Dạ. Rồi, cảm ơn con. Cảm ơn con. Xin phép bác mình hôn gái. Dạ, cho con xin phép được hôn em một cái ạ. Bác muốn nói kìa. Cái đó là tùy con, hai đứa con. Dạ. Bác ủng hộ không? Bác ủng hộ. Dạ con cảm ơn. Yeah, chúc mừng hai bạn. Đây, những chiếc vé xem phim cùng rạp Cinebox 212 lý thắng gửi tặng các bạn. Dạ. Một cặp gối nệm cao su thiên nhiên của Vinalatex, niềm tự hào cao su Việt, và một cái thẻ giảm giá 25% tại các cửa hàng trên toàn quốc nếu như các bạn đồng ý kết hôn với nhau. Và đây chương trình xin gửi tặng các bạn, mỗi bạn một bộ mỹ phẩm chăm sóc da của One Today, gồm kem dưỡng da trắng da mặt, kem dưỡng trắng da toàn thân, sữa rửa mặt do công ty mỹ phẩm Đăng Dương sản xuất và phân phối trên toàn quốc. Những cái thanh sô-cô-la Việt Nam cacao mật của đất. Hy vọng rằng tình yêu của bạn sẽ ngọt ngào những thanh sô-cô-la này nhé. Dạ. Và đây là phần quà tới từ nhà tài trợ chính của chương trình. Đó, một phần quà cho các bạn là một chiếc TV Aquino 40 inch trị giá 6.900.000 đồng từ thương hiệu Aquino, sản phẩm công nghệ cho gia đình Việt. Và cái TV này sẽ dành cho các bạn nếu như các bạn kết hôn với nhau. Đó. Nói chung là kết hôn với nhau các bạn sẽ có tất cả, có những món quà này, có những cái tình yêu thương của mọi người và có hạnh phúc nha. Rồi, mời các bạn đi xem phim và tìm hiểu nhau. Xin cảm ơn các bạn.